Ngươi trèo cao nổi sao? Bản thân nghèo rớt mồng tơi cũng đành, trong nhà còn nuôi một lão già sắp ngủm, muốn ta đi thay ngươi nuôi của nợ này? Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Biết điều thì cút xéo ngay. Trèo cao không nổi, mà vài năm nữa ngươi cũng là một lão già sắp ngủm thôi. Ngươi là cái thá gì? Sao hả? Như con cóc ghẻ vậy mà vẫn có thể nhìn chúng được hay sao? Nhưng mà hai người đúng là rất xứng đôi đấy. Đám hạ lưu này mãi mãi là hạ lưu. Đúng vậy, chúng ta đám hạ lưu xứng với đám hạ lưu. Mời ngươi cút nhanh đi. Con điên này dám ở đây tạt nước ta, không muốn sống ở Vạn Thành nữa sao? Đây là những gì ngươi nợ anh ta, ta thay ngươi trả rồi. Không cần cảm ơn. Cao gia chúng ta ở Vạn Thành cũng coi như có chút địa vị. Hai người hôm nay đắc tội ta rồi, chúng ta cứ chờ xem. Cao gia này quả thật có tiếng tăm. Ngươi thật sự không sợ bị trả thù sao? Thật lòng mà nói, hơi sợ. Người này tuy ăn mặc hơi luộm thuộm, nhưng nhìn vẫn có chút đẹp trai. Anh cũng đến đây xem mắt sao? Có muốn cân nhắc tôi không? Cô không đùa đấy chứ? Tôi chỉ là người giao đồ ăn thôi. Giao đồ ăn thì sao? Anh cứ nói có đồng ý hay không đi. Là cô ấy sao? Ánh mắt này thật sự rất giống. Này, tôi là con gái, đã chủ động thế này rồi, anh cũng nên nói gì đó chứ. Cho dù là từ chối cũng được. Được, tôi đồng ý. Thật sao? Tốt quá. Nhưng mà chúng ta phải nói rõ nhé. Tôi tìm là chồng hợp đồng, nửa năm sau phải giải ước. Nửa năm chắc là đủ rồi. Đợi kiếm đủ tiền, chữa khỏi bệnh cho ông ngoại là có thể rời khỏi Lâm gia rồi. Chào anh, tôi tên là Lâm Vãn Vãn. Cố Thanh. Lâm Vãn Vãn sắp kết hôn với người khác rồi. Lâm Duyệt Duyệt, em gái Lâm Vãn Vãn, còn ve vãn với loại người không ra gì này. Tôi thấy cô đúng là ngựa quen đường cũ. Lâm Duyệt Duyệt, chính thức giới thiệu với cô, đây là chồng tôi, anh rể của cô, Cố Thanh. Chúng tôi đã kết hôn rồi. Chồng Lâm Vãn Vãn, cô chắc không định dựa vào việc giả vờ làm vợ chồng với người khác để đào hôn đó chứ? Tôi khuyên cô nên bỏ cái ý định đó đi. Vương tổng ở Vạn Thành là người nói một là một, hai là hai. Ông ấy nói muốn cưới cô thì cô trốn không thoát đâu. Không tin ông xã. Người đàn bà này còn thật sự đi tìm người kết hôn rồi. Lúc đó Vương tổng trách tội xuống, 50 triệu sắp tới tay chẳng phải bay mất rồi sao? Không được, nhất định phải gả cho Vương tổng. Lâm Vãn Vãn, nhà đã tìm cho cô một mối hôn sự tốt như vậy, cô không đi mà lại ở cùng với tên giao hàng này. Ta nói cho cô biết, tranh thủ ly hôn đi, nếu không cô sẽ không có kết quả tốt đâu. Tôi không thể nào ly hôn được. Cô với mẹ cô làm trái lương tâm kiếm tiền, Vương tổng tốt như vậy, tự cô đi mà gả. Đồ con hoang này. Không thể nói như vậy được. Vợ tôi trời sinh đã đẹp, là vì gen tốt. Còn cô là em gái ruột của cô ấy, sao lại trông xấu xí thế kia? May mà không di truyền gen của nhà các cô, nếu không thì phiền phức lắm. Lâm Vãn Vãn, ta nói cho cô biết, ngoan ngoãn ly hôn cho ta. Đừng có rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Tôi có phải gây phiền phức cho cô rồi không? Xin lỗi anh, tôi không nên kéo anh vào chuyện nhà của tôi. Không sao, có tôi ở đây. Cục dân chính. Không vấn đề gì. Ít nhất trong nửa năm tôi cũng không cần bị giục cưới nữa. Nhưng mà nhà cô muốn cô kết hôn thương mại, như vậy cô có thể trốn được sao? Nửa năm cũng đủ để mình điều tra rõ.
Cô ấy có phải là người đó hay không? Đó là đương nhiên. Tôi đã kết hôn rồi, cũng không thể nào ép tôi tái hôn chứ. Xin chào, tôi tên là Lâm Vãn Vãn. Quãng đời còn lại, xin hãy chỉ giáo nhiều hơn. Tôi tên là Cố Thanh. Tân nương tử, xin chào. Chúng ta về nhà thôi. Giao hàng kiếm nhiều tiền vậy sao? Chung cư Cố Thanh Trạc. Vãn Vãn, giúp tôi lấy bộ đồ ngủ với. Sao anh không mặc đồ? Xin lỗi, tôi ở nhà một mình quen rồi. Cô đưa đồ ngủ cho tôi được không? Tôi hơi lạnh. Cẩn thận đấy. Làm hỏng tôi không đền nổi đâu. Tôi không cố ý. Lâm Vãn Vãn, nhóc con này, vậy mà dám giấu chúng tôi, lén lút ra ngoài kết hôn với người khác. Bây giờ con lập tức ly hôn, về nhà cho ta. Vãn Vãn con cứ nghe lời mẹ con đi. Vương tổng bên kia, ta đều đã sắp xếp cho con rồi. Con đừng để người làm ba như ta mất mặt chứ. Con nói với ba thêm lần nữa, Lệ không phải mẹ con. Con thấy ba cũng sắp không phải ba con rồi. Có chuyện gì vậy Vãn Vãn? Cần giúp gì không? Không sao. Kệ bọn họ, ai muốn gả thì gả, ai muốn lấy thì cứ lấy. Vãn Vãn, bây giờ chúng ta đã kết hôn rồi. Em cũng phải nói cho anh biết chứ. Rốt cuộc em gặp vấn đề gì vậy? Lâm Duyệt Duyệt là em gái cùng cha khác mẹ của tôi. Ba tôi nghe lời mẹ kế, vì tiền sính lễ, muốn gả tôi cho một người giàu có. Nếu tôi không đồng ý, ông ấy sẽ dùng việc cắt viện phí của ông ngoại để uy hiếp tôi. Trên đời này sao lại có cha mẹ như vậy chứ? Mình chỉ cần làm thêm nhiều việc, nhanh chóng gom đủ tiền viện phí của ông ngoại là được rồi. Cố lên Lâm Vãn Vãn. Thật sự rất giống cô ấy. Mình vẫn nên để thư ký Tôn điều tra xem sao. Nhìn con gái mà ông nuôi dạy kia, sắp cưới đến nơi rồi mà lại ra ngoài lăng nhăng với trai. Lâm gia, ông có ra dáng làm cha không hả? Được, hôm sau tôi sẽ nói chuyện với nó. Ông nói được cái gì chứ? Tôi thấy nó cố tình chống đối lại chúng ta. Không được, cuộc hôn nhân này nhất định phải diễn ra. Vương tổng đã đồng ý với chúng ta rồi. Ngoài sính lễ ra, còn sẽ giới thiệu Cố Thanh Trạc cho Duyệt Duyệt quen biết. Nếu mà được vào Cố gia, sau này chúng ta sẽ phất lên đấy. Lâm Vãn Vãn, đứa con gái bất hiếu này, lúc quan trọng lại làm tôi mất mặt. Ông lo lắng gì chứ? Trong tay chúng ta còn nắm giữ cái mạng của lão già đó mà. Nhanh lên. Quản lý Ngô, tổng giám đốc tập đoàn hôm nay sẽ đến thị sát. Tất cả mọi người chú ý cho tôi đấy. Lý Mai, bạn của Lâm Vãn Vãn. Vãn Vãn, em sao vậy? Sáng nay lại chưa ăn gì phải không? Không sao, làm việc xong sẽ ăn sau. Không biết vị lãnh đạo lớn này đang nổi cơn điên gì nữa. Sáng sớm đã đến thị sát khách sạn của chúng ta. Ông chủ lớn là ai vậy? Cô không biết sao? Khách sạn của chúng ta là khách sạn trực thuộc của tập đoàn Nhất Tâm. Ông chủ lớn chắc chắn là thiếu gia Cố Thanh Trạc rồi. Lại là anh ta. Mấy ngày nay nghe tên anh ta mãi đến nhàm tai rồi. Xếp hàng. Nhanh lên, mau đi. Cố tổng đích thân chỉ đạo. Khách sạn chúng tôi rất vinh hạnh. Sao lại giống Cố Thanh thế nhỉ? Vãn Vãn, Vãn Vãn, chuyện gì thế này? Lâm Vãn Vãn, mau dậy đi, tránh ra.
Còn ngây ra đó làm gì, gọi xe cấp cứu đi. Nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm tuyệt đối không cho phép xảy ra bất cứ chuyện gì trong quá trình làm việc. Vâng. Tôi đây là... Vãn Vãn, muội tỉnh rồi. Muội vừa rồi làm ta sợ quá đi mất. Muội không biết đâu, muội vừa rồi bị hạ đường huyết ngất xỉu, làm mọi người sợ hết hồn. Cảm ơn tỷ đã đưa muội đến bệnh viện. Lý Mai, đâu phải ta, là Cố tổng. Là Cố tổng đích thân bế muội lên xe cấp cứu, còn dặn dò ta nhất định phải chăm sóc muội thật tốt. Cố tổng. Cố tổng nào chứ? Con bé này có phải sốt đến hồ đồ rồi không? Chính là vị thiếu gia Vạn Thành kia, Cố Thanh Trạc. Là hắn sao? Vãn Vãn, có phải muội có quan hệ thân thiết với Cố tổng đó không? Lúc muội ngất xỉu, hắn rất lo lắng cho muội. Không có đâu, chúng tôi chưa từng gặp nhau. Nghe nói Cố Thanh Trạc gọi Vương tổng là thúc thúc. Chẳng lẽ tưởng ta là thầm thầm tương lai của hắn nên mới quan tâm ta như vậy sao? Vãn Vãn, Vãn Vãn. Cố Thanh, sao huynh lại đến đây? Muội không sao chứ? Muội không sao. Vãn Vãn. Hắn là... Huynh ấy là chồng của ta là chồng cô ấy. Đầu óc Lâm Vãn Vãn này bị lừa đá rồi. Bỏ Vương tổng, Cố tổng, lại đi tìm tên nghèo kiết xác này. Vãn Vãn, sau này muội nhất định phải tự chăm sóc bản thân cho tốt. Nếu lại xảy ra chuyện như vậy nữa, ta sẽ thật sự nổi giận đấy. Được rồi, sau này sẽ không như vậy nữa. Kiếm tiền là việc của đàn ông. Xin lỗi, hai người cứ tiếp tục. Đây chẳng phải là cái tên hôm nọ mua xe điện của ta sao? Tôi nhầm phòng rồi, tạm biệt. Không cần để ý đến hắn. Mới ngày thứ hai sau khi cưới mà người ta đã ngất xỉu rồi. Cố tổng, ngài cũng phải chú ý sức khỏe đấy. Bớt nói nhảm với ta. Ta đã nói với cậu rồi, chúng ta là kết hôn giả, còn ngủ riêng giường nữa. Lần sau có chuyện này thì cậu biết là được rồi. Nhất định không được để mẹ ta biết. Yên tâm, Cố tổng, tuy ta là người phu nhân phái đến chăm sóc ngài, nhưng lòng ta hướng về phía ngài. Chuyện ta bảo ngươi điều tra thế nào rồi? Lâm Vãn Vãn xuất thân từ chi thứ của Lâm gia. Mẹ ruột mất từ khi nàng còn rất nhỏ. Sau đó cha ruột của nàng lập tức cưới thêm mẹ kế. Nàng ngoài việc ở khách sạn làm phục vụ ra, mỗi ngày còn phải làm thêm 4 năm công việc bán thời gian. Còn về việc tại sao lại cố gắng như vậy, hình như là vì còn có ông ngoại đang chờ tiền phẫu thuật. Người nói Lâm gia này ở Vạn Thành cũng coi như có chút danh tiếng. Sao lại đến cả tiền phẫu thuật của ông cụ cũng không lo nổi? E là không muốn lo rồi. Người cha vô dụng và mẹ kế của cô ta sớm đã mặc kệ sinh tử của cô ta rồi, chỉ muốn nuôi dưỡng đứa em gái cùng cha khác mẹ, Lâm Duyệt Duyệt. Còn nữa, danh tiếng của Lâm Vãn Vãn hình như không được tốt lắm. Cụ thể vẫn chưa điều tra rõ. Bớt nói bậy bạ. Cậu xem Lâm Vãn Vãn có phải loại người đó không? Cậu chỉ cần giúp tôi điều tra rõ cô ta rốt cuộc có phải người phụ nữ năm đó hay không là được. Không còn cách nào khác. Ai bảo Cố tổng của tôi si tình như vậy chứ? Còn nữa, cậu giúp tôi điều tra thêm, rốt cuộc là ai muốn ép cưới cô ấy. Cứ làm theo lẽ thường. Trước khi điều tra rõ thân thế của cô ấy, tôi không muốn có ai quấy rầy hai chúng tôi. Vậy bệnh của ông ngoại cô ấy, chuyện này tôi tự có sắp xếp. Đi. Lâm gia. Ba, còn do dự gì nữa? Lâm Vãn Vãn đối xử với ba như vậy, căn bản không xem chúng ta là người nhà. Lâm Tụ Thất, tôi thật hối hận đã đi theo cái đồ vô dụng như anh. Vương tổng đã bày sẵn con đường rộng mở ngay trước mặt anh rồi, không ngờ anh lại nhụt chí. Nếu hôm sau hôn lễ này bị hủy, Lâm gia làm sao gánh vác nổi? Đúng vậy, ba. Lâm Vãn Vãn sớm đã không còn trong sạch, có thể gả cho Vương tổng cũng là phúc phận của cô ta rồi. Được,
Cứ nghe theo hai người vậy. Vãn Vãn, ngày mai con về, chúng ta bàn xem làm sao chữa khỏi bệnh cho ông ngoại con. Ông ngoại làm sao vậy? Lên xe nói, nào. Còn nhóc này, tôi còn trị không được cô nữa sao? Còn nhìn cái gì, mau lái xe đi. Vương thúc đối với hai mẹ con ta rất quan tâm. Văn phòng Cố Thanh Trạc, hôm nay là ngày đại hỷ của ông ấy. Cố phu nhân, mẹ Cố Thanh Trạc nên đến chúc mừng. Đúng, nói chính xác thì đây là lần thứ 6 Vương thúc làm đại hỷ rồi. Không biết cô gái nào lại không sáng mắt gả cho Diêm Vương sống này. Có thể sống đến năm sau hay không còn chưa chắc đâu. Sao con lại nói Vương thúc như vậy? Thôi bỏ đi. Nghe nói dạo này con thường xuyên không có ở công ty. Con bận gì vậy? Cố tổng. Phu nhân, bà ở đây sao? La hét ầm ĩ trong công ty. Đây là thư ký mà con tìm được sao? Không có quy tắc. Cậu ra ngoài trước đi, nhưng mà có chuyện gì thì lát nữa nói. Ra ngoài. Cô dâu của ta quả nhiên tươi tắn. Các người dùng thuốc gì? Đừng có làm người ta trở nên ngốc đấy. Vương tổng của tôi. Ngài nói gì vậy? Đây chính là con gái ruột của chúng tôi. Nếu không phải nó nhất thời nghĩ quẩn, chúng tôi cũng sẽ không trói nó đến trước mặt ngài. Được, làm tốt lắm. Đợi cô ấy tỉnh lại thì làm đám cưới. Vậy Vương tổng, đợi nó tỉnh, chúng tôi sẽ báo cho ngài. Tôi và cô dâu của tôi lần đầu gặp mặt, trước khi làm đám cưới cũng phải vun đắp tình cảm chứ. Vâng, ngài nói đúng. Vậy ngài cứ tự nhiên. Chúng tôi xin phép không quấy rầy nữa. Đi. Thôi bỏ đi. Nếu con không muốn đi thì mẹ tự đi. Mẹ, đi thong thả nhé. Cố tổng, không hay rồi, có chuyện lớn rồi. Lại sao nữa? Tôi đã nói với cậu rồi, khi có mẹ tôi ở đây thì cậu đừng hấp tấp như vậy. Bà ấy đã không chỉ một lần bảo tôi đổi thư ký rồi. Cố tổng, tôi rất trung thành với ngài. Ngài không tăng lương cho tôi. Nói nhanh lên, công ty xảy ra chuyện gì rồi? Không phải công ty mà là vợ ngài. Vãn Vãn, sao cậu không nói sớm? Rốt cuộc là sao? Nói, người phụ nữ mà Vương tổng muốn cưới là Lâm Vãn Vãn. Cái gì? Đừng sợ, anh là chồng tương lai tốt của em mà, sẽ không làm hại em đâu. Vội vàng thế, là muốn nói những lời ngọt ngào với anh sao? Anh sẽ giúp em cởi trói. Xin anh, cho tôi về nhà. Không được. Đừng vội. Chúng ta làm xong đám cưới thì anh sẽ đưa em về nhà. Tôi đã kết hôn rồi. Tôi không thể kết hôn với anh được. Cái gì? Ai dám cắm sừng? Vương Đức Phát này chứ. Được lắm. Lâm gia các người cấu kết lại lừa ta. Không phải, là Uông Lệ bọn họ lừa anh. Tôi chưa từng đồng ý. Cô có đồng ý hay không không quan trọng, tôi đồng ý hay không mới quan trọng. Đã kết hôn càng tốt. Lão Vương ta thích đàn bà có chồng. Còn tên chồng xui xẻo của cô, ta sẽ cho hắn biến mất. Nhưng trước đó ta phải dạy dỗ cô cho ra trò. Ta lấy mạng ngươi. Lão Tôn, xử lý người bên ngoài đi. Vâng. Cố Thanh Trạc, cậu điên rồi.
Vương thúc, cháu thấy là thúc điên rồi mới đúng. Đàn bà của tôi mà thúc cũng dám động vào. Được lắm. Cậu còn biết ta là thúc cậu sao? Ta là người nhìn cậu lớn lên đấy. Nếu không phải ta giúp ba cậu thì cậu làm sao có được ngày hôm nay. Giờ lại vì một người đàn bà mà dám bất kính với ta như vậy. Ngươi cứ đợi đấy. Vương thúc sao vậy? Muốn dùng luật giang hồ để trả thù tôi ngay bây giờ sao? Hôm nay tôi sẽ dùng luật giang hồ để dạy dỗ ngươi. Ngươi dám? Ông đừng đi tới đi lui nữa. Chẳng lẽ ông vẫn còn lo lắng cho đứa con gái rượu của ông sao? Chẳng phải tôi lo lắng nó không chịu hợp tác sao? Lỡ như Vương tổng biết được nó đã kết hôn rồi, sau này trách tội xuống thì làm sao? Vương tổng này, ông còn không biết sao? Hắn ta chính là một lão già biến thái. Tôi thấy, biết đâu hắn ta biết Lâm Vãn Vãn đã kết hôn rồi, trong lòng còn vui mừng hơn ấy chứ. Điều chúng ta cần cân nhắc bây giờ là sau này làm thế nào để kiếm được nhiều lợi ích từ hắn hơn. Hiểu không? Chuyện gì vậy? Hỏng rồi. Chắc chắn là con nhỏ đó đã làm Vương tổng bị thương rồi. Vãn Vãn. Đầu vẫn còn hơi choáng váng. Không sao, bác sĩ nói rồi. Đây là di chứng sau khi bị đánh thuốc mê. Nghỉ ngơi 2 ngày là khỏi. Cậu vẫn chưa nói cho tôi biết là cậu cứu tôi sao? Thật ra, hình như lúc đó cô ấy đã nhìn thấy mình rồi. Rốt cuộc phải nói thế nào thì cô ấy mới không nghi ngờ. Thật ra là tôi đã cứu cô. Cậu là ai? Cứ gọi tôi Tiểu Tôn là được rồi. Tôi với Cố Thanh là bạn tốt. Biết hai người đã kết hôn nên mới ra tay nghĩa hiệp cứu cô. Đúng, Tiểu Tôn là bạn tôi, quên giới thiệu với cô rồi. Cảm ơn cậu nhé, Tiểu Tôn. Cậu không phải là cái người đại gia hét giá trên trời đó sao? Đúng rồi. Nào, ngồi đi. Cô xem đó, bình thường vẫn phải kết bạn với mấy người giàu có này, nhiều lợi ích lắm. Đúng vậy, quan trọng là con người Cố Thanh rất tốt. Hỏng rồi, hỏng rồi. Ông ngoại tôi, bọn họ nhất định sẽ đi làm khó ông ấy. Cô yên tâm, ông ngoại cô bây giờ đang ở phòng bệnh VIP của bệnh viện Nhất Tâm. Đợi khi nào cô khỏe hơn một chút, tôi sẽ đi cùng cô thăm ông ấy. Bây giờ tôi đang ở phòng VIP của tập đoàn Nhất Tâm. Đúng vậy. Cố Thanh, mau làm thủ tục xuất viện đi. Tôi không sao rồi. Chúng ta mau về nhà thôi. Ông ngoại tôi sau này còn không biết tốn bao nhiêu tiền nữa. Lâm tiểu thư, cô cứ yên tâm đi. Dù cô có ở đây 1 năm cũng sẽ không mất tiền đâu. Tại sao? Chuyện là vì tôi nhiều tiền, tiêu không hết. Đúng vậy. Chút tiền này đối với cậu ta mà nói chỉ như là tưới nước thôi mà. Chuyện nhỏ. Được. Cảm ơn cậu nhé, Tiểu Tôn. Sau này tôi mà có tiền, tôi nhất định sẽ trả lại cho cậu. Giới thiệu một chút, vị này là nhân viên mới, Lâm Vãn Vãn. Mau nhìn xem, cái vòng cổ trên cổ cô ta có phải là mẫu mà Cố Tổng Thanh thiết kế không? Hình như là vậy. Cái vòng cổ đó không phải 5 triệu sao? Cô ta trẻ măng như vậy, lấy đâu ra nhiều tiền thế? Cái này còn phải hỏi sao? Được bao nuôi chứ sao? Người so với người tức quá đi mà. Mục tiêu cả đời chúng ta vất vả phấn đấu, người ta ngủ một giấc là có rồi. Lý tỷ, Lâm chủ quản, đây là nhân viên mới, tạm thời giao cho cô quản lý. Lâm Vãn Vãn, Lâm Duyệt Duyệt. Cô ta lại có thể làm chủ quản thiết kế sao? Rõ ràng hồi nhỏ rất ghét vẽ vời mà. Hai người quen nhau sao? Vậy tôi yên tâm rồi. Hai người đi đi. Lâm Vãn Vãn, tôi cũng không biết cô gặp được vận may gì mà có thể vào Nhất Tâm. Tuy nhiên,
sau này làm việc dưới trướng tôi, chỉ cần không đạt tiêu chuẩn thì lập tức cút xéo cho tôi. Nghe rõ chưa? Cô Lâm Vãn Vãn, cô nhất định phải ở lại Nhất Tâm. Đây là ước mơ của cô mà. Tôi biết rồi, Lâm chủ quản. Nhưng mà cô ngay cả đại học cũng chưa tốt nghiệp, cũng chẳng làm được việc gì. Chi bằng cô cứ giúp mọi người làm chân sai vặt trước đi. Tháng sau, cuộc thi thiết kế trang sức của chúng ta, mọi người nhất định phải nỗ lực nhiều hơn, cố gắng giành vinh quang cho Nhất Tâm chúng ta. Có việc lặt vặt gì đều có thể giao cho Lâm Vãn Vãn làm. Màu đỏ cho bộ phận sản xuất, màu trắng cho bộ phận marketing. Nhớ chưa? Nhớ rồi. Đúng rồi, đã đến bộ phận thiết kế của chúng ta rồi thì đều là người một nhà cả. Đừng khách sáo, cứ việc sai bảo. Lâm Vãn Vãn, chuyện còn con này mà cô cũng làm sai được, cô còn làm ăn được gì nữa? Tôi đã nói với cô rồi mà. Màu đỏ cho bộ phận marketing, màu trắng cho bộ phận sản xuất. Vậy mà cô cũng đưa nhầm được. Lâm Duyệt Duyệt, cô. Lâm chủ quản, cô lúc trước nói là màu đỏ đưa cho bộ phận sản xuất, màu trắng đưa cho bộ phận marketing. Tài liệu này là phải đưa hàng ngày đấy. Cả văn phòng đều biết, tôi làm sao mà nhầm được. Nếu không phải vì tôi không yên tâm nên đi xem lại. Cô biết lần này công ty bị thiệt hại bao nhiêu không? Đúng vậy, vị đồng nghiệp mới này là cô đã nhớ nhầm. Làm sai thì phải nhận, thoải mái thừa nhận là được rồi. Làm như chúng tôi đang chèn ép cô vậy. Chính xác, đi cửa sau vào thì thôi đi, còn làm gián đoạn công việc của chúng tôi nữa chứ. Đều là người của Lâm Duyệt Duyệt, bọn họ chắc chắn là cố ý làm khó mình. Lâm Vãn Vãn, tôi cứ tưởng là gì, tuy cô ngu ngốc, nhưng bảo cô làm chân sai vặt, đưa đồ thì chắc không sai được. Không ngờ, cô ngay cả đầu tiên tôi tự nộp hồ sơ, qua vòng phỏng vấn, mới vào được tập đoàn Nhất Tâm. Vị trí ứng tuyển là nhà thiết kế trang sức. Mới đến, thấy mọi người bận rộn, nên mới giúp đỡ mọi người. Thứ hai, tôi chắc chắn mình không nhớ nhầm. Không tin có thể xem camera. Cô cũng gan đấy. Một người đại học còn chưa tốt nghiệp thì cô lấy gì mà thiết kế? Đây chẳng phải là lãng phí trang sức, phung phí của trời sao? Tôi có khả năng thiết kế hay không? Đương nhiên phải xem đồng nghiệp phụ trách tuyển dụng quyết định. Còn thiết kế của mọi người, nói thật thì cũng khá bình thường. Nói hay như vậy, sao cô không lấy tác phẩm của mình ra cho mọi người xem thử? Được thôi, tôi sẽ tải xuống ngay bây giờ cho mọi người xem. Mình vào được Nhất Tâm là nhờ bản thiết kế thời xưa của Lâm Vãn Vãn. Nếu cô ấy lấy ra bản giống như vậy thì sẽ rắc rối. Lâm Vãn Vãn, bây giờ tôi đang nói với cô về vấn đề thái độ làm việc. Cô đừng có đánh trống lảng. Tôi rất chắc chắn mình không nhớ lầm. Lâm Vãn Vãn, cô nghĩ là nhiều người như vậy đều trách nhầm cô sao? Thôi bỏ đi. Xem như đây là lần đầu, nên tôi sẽ không tính toán với cô. Phạt cô dọn dẹp vệ sinh văn phòng 1 tuần. Nếu còn có lần sau thì viết đơn thôi việc rồi cút xéo cho tôi. Vẫn nên nghĩ cách ở lại đã. Ông ngoại phẫu thuật xong, hồi phục sức khỏe cũng cần rất nhiều tiền. Mình không thể mất việc này được. Xin lỗi Lâm chủ quản và mọi người. Vừa rồi đúng là thái độ của tôi không tốt. Sau này tôi sẽ khiêm tốn tiếp thu sự chỉ dạy của mọi người. Vậy mới đúng chứ. Làm việc cho tốt. Nếu văn phòng chúng ta đạt được giải thưởng vệ sinh nào đó, chẳng hạn, biết đâu tôi còn cho cô làm phụ tá cho nhà thiết kế của tôi. Tôi biết rồi, cảm ơn đã cho tôi cơ hội.
Đi nào, tan làm rồi, đi ăn thôi. Lão đại, hôm nay là ngày đầu tiên phu nhân đi làm. Anh không đến xem sao? Đúng rồi, cậu không nói tôi cũng quên mất. Cô ấy ở phòng thiết kế phải không? Tôi đi xem sao? Lão đại, anh trực tiếp đến đó e là không ổn. Hay là để tôi đi xem giúp anh trước? Không sao, cứ phối hợp diễn với tôi là được. Lâm chủ quản, cô không sao chứ? Có bị thương không? Lâm Vãn Vãn, con nhỏ này, tôi... Hỗn láo. Cố tổng, xin lỗi. Thư ký Tôn, bạo lực với nhân viên trong công ty thường xử lý thế nào? Cố tổng đến rồi. Lần trước gặp cũng là ở tiệc tất niên năm ngoái. Cố tổng làm sao mà đẹp trai thế nhỉ? Đừng nói nữa. Lâm chủ quản còn chưa biết bị phạt thế nào đâu. Cố tổng, Lâm Duyệt Duyệt ở công ty đánh đồng nghiệp. Theo quy định của công ty nên bị sa thải ngay lập tức, vĩnh viễn không tuyển dụng. Ngoài ra, nhân viên bị hại và công ty có quyền truy cứu trách nhiệm pháp lý. Cố tổng, ngài hiểu lầm rồi. Chúng tôi là chị em ruột, chỉ đùa giỡn thôi. Lâm Vãn Vãn, cô ta đùa giỡn với cô sao? Sao lại giống Cố Thanh thế nhỉ? Lâm Vãn Vãn, Cố tổng hỏi cô đó. Cô ta đang đùa với cô sao? Lâm Duyệt Duyệt có thể vào nhất tâm, chắc chắn là có người chống lưng. Bây giờ dù có vạch trần cô ta, cũng chưa chắc đuổi được cô ta đi. Sau này còn trả thù mình gấp bội nữa. Thôi bỏ đi. Đúng vậy, Cố tổng, cô ấy là em gái tôi. Cảm ơn Cố tổng đã quan tâm. Nếu tôi đoán không nhầm, cô đến đây để làm thiết kế. Nhân tài mà công ty tuyển dụng lại bị cô dùng như vậy. Cô thích giữ vệ sinh thế thì chuyển sang bộ phận hậu cần đi. Không, Cố tổng, xin lỗi. Là lỗi của tôi. Xin lỗi nhé. Đến giờ vẫn chưa ăn cơm. Đúng lúc tôi cũng chưa ăn. Cô đi ăn với tôi đi. Còn không mau đi theo. Lâm Vãn Vãn đáng ghét. Tất cả là tại cô, suýt nữa hại tôi mất việc. Cô cứ đợi đấy. Nhìn từ phía sau cũng rất giống Cố Thanh, tuy khí chất khác nhau. Thôi kệ đi, thử xem sao. Sao thế, Lâm Vãn Vãn? Có con muỗi. Sao lại biến mất rồi? Xin lỗi, Cố tổng. Không sao. Suýt nữa thì kêu lên vì đau. Xem ra Vãn Vãn đã bắt đầu nghi ngờ thân phận của mình rồi. May mà mình phản ứng nhanh. Xem ra phải diễn cho giống hơn mới được. Chẳng lẽ thật sự là mình nghĩ nhiều rồi? Nhưng gần đây trùng hợp quá nhiều. Trước đó Tiểu Tôn nói anh ta chỉ là nhân viên bình thường, sao bây giờ lại thành thư ký của tổng giám đốc rồi? Sao cô ấy cứ nhìn cậu mà không nhìn tôi vậy? Đồ vô dụng, không trông cậy vào cậu được. Sao thế? Quen thư ký Tôn sao? Chúng tôi đã gặp nhau trong buổi phỏng vấn trước đây. Anh ấy còn quen biết cả chồng tôi nữa. Trùng hợp vậy sao? Thư ký Tôn này thời gian trước biểu hiện không được tốt lắm, bị tôi điều xuống cơ sở để rèn luyện. Mấy hôm nay mới gọi về. Hai người rất thân thiết sao? Cố tổng, là thế này. Lâm tiểu thư chính là người trước đây bị Vương tổng ép hôn đó. Tôi quen biết chồng cô ấy, chỉ giúp đỡ một chút thôi. Vậy sao? Vương thúc này làm việc thật sự ngang ngược. Hơn nữa tôi cũng nghe nói lần này ông ta bị đánh khá thảm, coi như là một bài học cho ông ta vậy. Lâm Vãn Vãn, từ hôm nay trở đi cô chính là người của nhất tâm. Hãy nhớ, dù có chuyện gì xảy ra đều có công ty làm chỗ dựa cho cô. Tương tự, cô cũng phải vì nhất tâm mà cống hiến tương xứng. Cảm ơn Cố tổng. Sau này tôi nhất định sẽ làm việc thật tốt, nỗ lực báo đáp ngài. Là báo đáp nhất tâm. Đúng là khí chất của người giàu có. Trông thế này, anh ta và Cố Thanh chỉ là giống nhau thôi, vẫn có sự khác biệt. Xem ra đúng là mình đã nghĩ nhiều rồi. Tập đoàn Nhất Tâm
Cảm ơn cố tổng, cơm công ty mình ngon thật đấy. Vậy tôi đi làm việc trước đây. Đợi đã. Lâm Vãn Vãn, tỉnh táo lại đi. Dù họ rất giống nhau, nhưng không phải cùng một người. Cố tổng, tuy ngài không phải loại người như Vương tổng, nhưng tôi vẫn phải nhắc lại với ngài. Tôi đã kết hôn rồi. Hình như có cái gì dính trên răng cô. Tiêu rồi. Mất mặt quá. Lại trời, có thể cho con một cái khe đất để nhảy xuống không? Được rồi, làm việc tiếp đi. Vâng, cố tổng. Cẩn thận. Giống như con nít vậy. Ăn nhiều vậy mà còn bị nhét cơm chó. Khó tiêu quá. Cậu từ đâu chui ra vậy? Lo ăn của cậu đi. Nào, mọi người hãy dừng công việc lại một chút. Hôm nay là ngày đầu tiên Lâm Vãn Vãn đến. Chúng ta theo lệ cũ, tối nay liên hoan. Địa điểm chọn là khách sạn Sơn Hải. Khách sạn Sơn Hải? Đó chẳng phải là khách sạn 5 sao sao? Không phải cô trả tiền thì sợ gì? Tôi thấy Lâm chủ quản muốn dằn mặt Lâm Vãn Vãn đấy. Nhưng mà nhìn sợi dây chuyền 5 triệu của cô ấy, chắc là không thiếu tiền đâu. Chúng ta cứ chặt chém cô ta một bữa ra trò. Lão Tôn, tối nay Lâm Vãn Vãn có buổi liên hoan. Điều tra giúp tôi địa điểm ở đâu. Nhân tiện giúp tôi từ chối tất cả các cuộc gặp hôm nay. Lâm Vãn Vãn, tôi biết ngay. Rồi sẽ có ngày cô nghĩ thông. Giờ mới chịu tới tìm ta. Quản lý Ngô, hôm nay tôi tới đây ăn cơm. Anh giữ thể diện cho mình chút đi. Cô cũng từng làm việc ở đây mà. Cơm ở đây, cô ăn nổi sao? Ta biết rồi. Bám được đại gia nào rồi sao? 1 tháng hắn cho cô bao nhiêu tiền? Anh nói chuyện sạch sẽ chút đi. Anh đê tiện vậy, mẹ anh có biết không? Tôi chỉ là đổi công việc mới thôi. Hôm nay phòng ban tới đây liên hoan thôi. Chỉ với cái bằng tốt nghiệp phổ thông của cô thì tìm được việc gì hay ho chứ? Chắc là làm cái nghề phục vụ người ta chứ gì. Dây chuyền của cô sáng lấp lánh thật đấy. Kim chủ nào tặng cho cô đấy? Chắc được kha khá tiền nhỉ. Ta cũng có thể cho cô tiền. Cô cũng hầu hạ ta đi. Còn như vậy nữa tôi báo cảnh sát đấy. Cô nghĩ tôi sợ cô báo cảnh sát sao? Con nhỏ này. Quản lý Ngô, xem ra anh rất hứng thú với cô ta nhỉ. Có cần tôi giúp anh một tay không? Thêm một chai rượu đắt nhất của các cô nữa. Vâng. Tiệc chào mừng nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm sang trọng quá. Chắc tốn nhiều tiền lắm. Bàn tiệc này chắc bằng lương cả năm của tôi. Không lẽ lại bắt chúng ta chia tiền chứ? Sợ gì chứ? Lâm chủ quản tổ chức mà. Không cần chúng ta trả đâu. Mấy người cũng không chịu động não. Lâm chủ quản chọn chỗ này làm gì chứ? Có trò hay để xem rồi. Nào, chúng ta cạn ly. Chào mừng đồng nghiệp mới. Cảm ơn mọi người. Sau này xin giúp đỡ nhiều hơn. Lâm Vãn Vãn, hôm nay là tiệc chào mừng nhân viên mới. Mọi người đều đã kính cô một ly rồi. Không cần đáp lễ lại sao? Vậy tôi kính mọi người một ly. Khoan đã, cô kính ai vậy? Đúng vậy. Làm gì có ai qua loa như cô chứ? Cái này rõ ràng là không coi chúng tôi ra gì mà. Xin lỗi, tôi không uống được nhiều lắm. Vì mọi người đã yêu cầu như vậy rồi thì cô cứ làm theo đi. Lâm chủ quản, vậy tôi kính cô một ly trước. Lâm chủ quản, khác với chúng tôi đấy. Cô phải kính cô ấy 3 ly. Đúng vậy. Uống đi. Được rồi, cô rất biết điều đấy. Mau đi kính các vị tiền bối khác đi. Sau này họ nhất định sẽ chăm sóc cô thật tốt. Tôi kính cô một ly.
Chào cô, tối nay tiêu hết. Tổng cộng là 38 vạn 8. Cộng thêm phí phục vụ tổng cộng là 40 vạn chẵn. Cho hỏi thanh toán thế nào? Ai mời thì cô tìm người đó. Tôi mời. Hôm nay là tiệc chào mừng nhân viên mới. Cô là người mới, không phải nên mời các vị tiền bối một bữa sao? Không phải là công ty hoặc phòng ban chi trả sao? Công ty chi? Cô đã làm gì cho công ty mà công ty phải bỏ ra nhiều tiền như vậy cho cô? Hôm nay tôi đang giúp cô lấy lòng người ta đấy. Qua vài hôm nữa, cuộc thi thiết kế trang sức sắp bắt đầu rồi. Đáng lẽ ra cô không có tư cách tham gia. Hôm nay cô hãy mời mọi người một bữa thịnh soạn. Mọi người ăn vui vẻ thì ba người họ còn có thể dẫn dắt cô. Lâm chủ quản, cô làm vậy chẳng phải là làm khó chúng tôi. Cô ta còn chưa tốt nghiệp đại học thì dẫn dắt kiểu gì? Tôi không thể dẫn dắt được đâu. Lâm chủ quản đã lên tiếng rồi. Chúng ta nên giúp thì vẫn phải giúp. Hơn nữa, người ta Lâm Vãn Vãn mời chúng ta ăn một bữa đắt đỏ như vậy, chúng ta cũng phải đáp lại chứ. Đúng vậy. Nhưng mà Lâm Vãn Vãn, chắc cô không định quỵt nợ đấy chứ. Nhưng mà tôi thấy cô cũng không giống người nghèo. Xét cho cùng thì một sợi dây chuyền của cô cũng tới 5 triệu đấy. Cái gì? Lâm Vãn Vãn này lại có trang sức đắt đỏ như vậy sao? Lần trước mình hỏi cô ta có phải gian díu với Cố Thanh Trạc không, cô ta lại còn giả vờ lừa mình là không quen biết. Lâm Vãn Vãn, cô không thành thật với tôi thì đừng trách tôi không coi cô là bạn nữa. Vãn Vãn, tình hình kinh tế của cô thế nào? Tôi là người rõ nhất. Cô nói là cô mời cơm, sao lại dẫn người ta đến đây? Không phải cô định ăn chùa đấy chứ? Ăn chùa là phải đi tù đấy. Mọi người, hay là giúp cô ấy góp tiền đi. Đồng nghiệp cũ của cô đối xử với cô tốt thật đấy, nhưng mà góp thì không thể góp được. Lâm Vãn Vãn dẫn chúng tôi đến đây, không thể nào lại còn muốn chúng tôi giúp cô ta trả tiền chứ. Cô còn từng làm phục vụ ở khách sạn nữa cơ mà. Một tháng mấy nghìn tệ, làm sao mua nổi sợi dây chuyền 5 triệu? Tôi đã nói rồi mà, trẻ như vậy sao có thể tự mua nổi chứ? Hơn nữa rõ ràng là chỉ có bằng cấp 3, vậy mà lại có thể vào phòng thiết kế trang sức của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta. Điều này có nghĩa là gì? Chắc mọi người không phải không hiểu chứ. Vãn Vãn, sao cô có thể làm như vậy chứ? Trước đây quản lý Ngô đã nói với chúng ta rồi, nói là cô hay đi ngủ với người ta. Cô nói bậy. Được rồi, chúng tôi không có thời gian ở đây dây dưa với cô đâu. Mau thanh toán đi. Lâm Duyệt Duyệt, cô nhất định phải tuyệt tình như vậy sao? Chị gái tốt của tôi, cô hiểu lầm tôi rồi. Bữa ăn này tôi cũng không phải là không thể thanh toán giúp cô, nhưng nếu như vậy thì những đồng nghiệp này của chúng ta sau này có thể không có cách nào hòa thuận với cô được. Biết người biết mặt không biết lòng. Lâm Duyệt Duyệt, cô quả nhiên vẫn muốn hãm hại tôi. Nếu không thanh toán thì cô ta sẽ có lý do đuổi việc mình. Nhưng mình nào có nhiều tiền đến vậy. Mau trả tiền đi, chúng tôi còn phải quay về sửa bản thiết kế. Không có tiền. Đeo trang sức 5 triệu còn định quỵt nợ sao? Mặt dày thế này tôi mới thấy lần đầu. Lâm Vãn Vãn, cô mà như vậy thì đừng trách tôi vô tình. Tôi cũng chỉ vì công việc. Quản lý Ngô, có người muốn ăn quỵt. Ai? Ai ở đây ăn quỵt đấy? Là cô ta. Lâm Vãn Vãn, tôi đã nói làm sao cô có tiền ăn uống ở khách sạn, thì ra là định ăn quỵt. Tôi không có. Nếu không phải, vậy thì cô trả tiền đi, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Mau thanh toán đi. Nếu mà làm ầm lên đến đồn cảnh sát, cô không thấy mất mặt, tôi còn thấy mất mặt nữa đấy. Đúng đó, đến đồn cảnh sát, nhân viên có vết nhơ, tập đoàn Nhất Tâm sẽ không nhận đâu. Nếu cô thật sự không có tiền, cũng có thể dùng đồ trên người để thế chấp. Quản lý Ngô, cái dây chuyền của cô ta cũng đáng giá 5 triệu đấy. Nhiều vậy sao? Tôi không có tiền lẻ để thối lại đâu. Tuy nhiên, nhìn bộ đồ của cô cũng khá đáng giá đấy. Hay là cứ thế chấp ở đây đi, nhưng mà giữa chốn đông người này. Hay là chúng ta đi thuê phòng đi. Quần áo tôi có thể không cần, chỉ cần cô chiều tôi vài lần. Anh nằm mơ đi, tên biến thái. Nếu cô đã không biết điều như vậy, Lý Mai, lột đồ cô ta ra. Vâng. Đừng đụng vào tôi. Lấy mạng người rồi. Cố tổng, nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta từ bao giờ lại để người khác bắt nạt thế này? Cố tổng,
Không thể. Chúng ta không thể bắt nạt. Cố tổng đánh hay lắm. Nói đi. Đã xảy ra chuyện gì? Lâm tổng quản muốn đãi tiệc chào mừng nhân viên mới, cứ nhất quyết bắt tôi trả tiền. Tôi không có tiền. Bọn họ liền lột đồ tôi. Tiệc đón nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm, từ bao giờ lại đến lượt nhân viên mới trả tiền? Cố Thanh Trạc tôi không thể để mất mặt. Cố tổng, xin lỗi, chúng tôi đùa với Lâm Vãn Vãn thôi. Tất cả là do quản lý Ngô, hắn ta thấy sắc nổi lòng tham. Lâm chủ quản chơi lớn thật đấy, gọi cả bàn toàn món đắt tiền. Cô nói với tôi là đang đùa giỡn. Thư ký Tôn, tiêu chuẩn tiệc chào mừng nhân viên mới của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta là bao nhiêu? Giới hạn 1 vạn. Phần dư do bộ phận đó tự chịu. Tôi thấy quy định này không hợp lý. Bây giờ lập tức sửa lại. Từ nay về sau, chỉ cần Lâm chủ quản còn làm chủ quản ở phòng thiết kế, tất cả chi phí tiệc chào mừng nhân viên mới đều do cô ta tự gánh vác. Vâng, Cố tổng. Nhưng mà sao hả? Là chủ quản của phòng thiết kế, ngay cả trách nhiệm với cấp dưới cũng không có sao? Hay là cô không thể ở lại tập đoàn Nhất Tâm được nữa? Bữa cơm này tôi có thể mời, nhưng ngày mai cô thu dọn đồ đạc đi, rồi rời đi cho tôi. Không, Cố tổng, tôi nguyện ý trả. Tốt lắm. Nhưng vừa rồi cô thiếu trách nhiệm gánh vác cho bộ phận cấp dưới. Vậy nên từ ngày mai, cô chỉ là nhà thiết kế bình thường của phòng thiết kế. Lý Mai, mau đưa tôi đến bệnh viện. Vâng. Vợ yêu. Cố Thanh, anh đến nhanh vậy. Em vừa mới cá cược với anh ấy. Anh ta đâu rồi? Tất nhiên rồi. Bà xã đại nhân có yêu cầu, anh chắc chắn là có mặt ngay. Chồng yêu, em nói cho anh biết, anh đối xử với em tốt thật, nhưng mà em không xứng đáng với anh tốt với em như vậy. Có chuyện gì vậy? Chồng, em nói cho anh nghe này. Ông chủ của công ty chúng ta ấy chính là người giàu có nhất, Vạn Thanh. Cố Thanh Trạc, anh biết không? Ông ta cứ muốn tán tỉnh em. Em đã từ chối ông ta vẫn cứ muốn tán tỉnh em. Xin lỗi, chẳng phải điều này chứng tỏ vợ tôi rất có sức hấp dẫn sao? Bế em về đi. Thôi được rồi, chúng ta về nhà thôi. Đi nào. Chậm thôi, chậm thôi. Thằng chồng giao hàng vô dụng của Lâm Vãn Vãn lại chính là Cố Thanh Trạc. Cố Thanh, anh lại đây. Em nói cho anh một bí mật. Em nói đi. Anh nằm cạnh em đi. Anh ở xa thế này, làm sao em nói được? Em nói cho anh này, Cố tổng của chúng em thật sự rất giống anh. Lại tưởng tượng nữa rồi phải không? Anh là ông chủ lớn nào đó. Không có đâu. Em đã dùng cách của em thử nghiệm rồi. Hai người các anh hoàn toàn không phải là cùng một người. Cách gì? Chính là... Xin lỗi, em có làm anh đau không? Vậy thì anh đánh em đi. Sao anh nỡ đánh em chứ? Hơn nữa, người ta là giàu có nhất Vạn Thành đấy. Chúng ta lấy gì mà so với người ta chứ? Giàu nhất Vạn Thành thì sao chứ? Anh ta không tốt bằng chồng em. Anh xem anh ta đi, hơn 30, sắp 40 tuổi rồi, mà còn chưa có gia đình gì cả. Thật ra, anh ấy mới 28 tuổi. Chồng, anh còn nhớ anh ta có một người chú không? Chính là cái ông Vương tổng biến thái đó. Anh nói xem, anh ta với chú của anh ta quan hệ thân thiết như vậy, liệu anh ta có thói quen biến thái nào không? Tên họ Vương già khốn nạn này, bản thân hắn biến thái, mà mình cũng bị lây theo mà bị mắng. Lần trước không tống cổ hắn vào tù, thật sự là sai lầm. Thôi bỏ đi. Mặc kệ hắn, cho dù hắn có tốt đến đâu, thì hắn cũng không tốt bằng chồng em. Dù sao thì chồng em là nhất trên đời. Thật ra, anh ta cũng khá tốt. Ý anh là gì vậy?
Anh định đẩy em ra xa phải không? Không phải. Trên thế giới này, em chỉ còn lại anh và ông ngoại là hai người thân thôi. Đừng bỏ rơi em nhé. Vãn Vãn, anh còn thích em không hết đây. Sao lại bỏ rơi em được? Thật sao? Vậy thì chồng, nhưng chúng ta là kết hôn giả mà. Anh thật sự thích em sao? Anh thích em. Vậy nếu chúng ta đã kết hôn rồi, có phải là phải làm cho đủ thủ tục không? Thủ tục gì? Sao vậy vợ yêu? Anh, ta, hai chúng ta làm sao vậy? Chúng ta, tối hôm qua ta uống say. Anh đưa em về. Rồi, ta chẳng nhớ gì nữa. Em không nhớ. Hình như anh cũng không nhớ. Chàng không được làm tên Sở Khanh đâu đấy. Nói vậy là nhớ ra hết rồi sao? Vậy là chúng ta thật sự. Vậy là em phải chịu trách nhiệm với anh rồi. Chàng không thể cướp lời ta nói chứ. Yên tâm đi, ta sẽ chịu trách nhiệm với nàng. Dù sao thì chúng ta là kết hôn theo hợp đồng. Lại đây. Nhưng ta cũng tuyệt đối không phải loại đàn bà mặc xong quần rồi thì trở mặt. Nên chàng cứ yên tâm, ta cũng sẽ chịu trách nhiệm với chàng. Lâm Vãn Vãn thật sự rất giống nàng ấy. Sau tối qua, ta gần như có thể chắc chắn, nhưng vẫn còn thiếu một chút gì đó. Nhưng dù Vãn Vãn không phải người phụ nữ đó, hình như ta cũng đã thích nàng rồi. Ta đi làm đây. Chàng cũng mau đi làm đi. Được. Đây là Lâm Vãn Vãn công ty các cô sao? Cô còn muốn làm việc ở đây không? Manh Manh, chuyện này là sao? Hình như họ có gì đó không đúng. Vãn Vãn tỷ, tỷ cuối cùng cũng đến rồi. Tỷ lên top tìm kiếm rồi. Top tìm kiếm? Tỷ xem này. Lâm Vãn Vãn, sao trước đây tôi không phát hiện ra cô còn có mặt này vậy? Quan hệ với nhiều đàn ông như vậy, dơ bẩn thật. Vậy chẳng phải là nói rõ rồi sao? Trang sức đắt tiền như vậy đều là do ngủ với người ta mà có thôi. Vậy nên cô có thể vào tập đoàn Nhất Tâm là do ngủ với tên cao tầng nào vậy? Các cô đang vu khống tôi đấy. Tôi có quyền kiện các cô. Tôi sợ quá đi. Cô đi kiện đi. Kiện xong rồi, để chúng tôi đào ra thêm nhiều phốt của cô cho mọi người xem nữa nhé. Lâm Vãn Vãn, cô dám nói người trong ảnh không phải là cô sao? Người là tôi, nhưng ảnh là giả. Cô cũng phải thừa nhận đó là cô chứ. Chẳng trách cô đồng nghiệp cũ của cô lại nói móc cô như vậy. Chắc chắn là không vừa mắt những chuyện bẩn thỉu cô làm vì tiền. Đấy mà, cô kiếm tiền bẩn bên ngoài chưa đủ sao? Còn ảo tưởng vào tập đoàn Nhất Tâm để làm ô nhiễm môi trường làm việc của chúng tôi nữa. Chúng tôi không muốn làm việc chung với kẻ dựa vào việc ngủ với người khác để vào công ty đâu. Tập đoàn Nhất Tâm chúng tôi làm việc thực sự không cần loại người vô lại chơi cháo như ngươi. Lâm Vãn Vãn, nếu ngươi còn chút tự trọng thì tự động cút khỏi Nhất Tâm. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút. Ngươi còn đứng đây làm gì? Còn đứng đây làm gì? Mau cút đi. Cút đi. Sao rồi? Không sao chứ? Lâm Vãn Vãn là do ta đích thân tuyển vào. Có vấn đề gì thì bây giờ có thể hỏi ta. Cái gì? Lâm Vãn Vãn là do Cố tổng đích thân tuyển vào sao? Không phải chứ? Chẳng lẽ Cố tổng và Lâm Vãn Vãn kia người không muốn sống nữa sao? Tập đoàn Nhất Tâm chúng ta luôn kiên trì một nguyên tắc, chính là năng lực và chức vụ phải tương xứng. Ta hoàn toàn tin tưởng Lâm Vãn Vãn có năng lực này, có thể đảm nhiệm vị trí nhà thiết kế trang sức.
trong cuộc thi thiết kế trang sức tháng sau. Ta tin Lâm Vãn Vãn nhất định có thể khiến Nhất Tâm chúng ta phải nhìn bằng con mắt khác. Cái gì? Cuộc thi thiết kế trang sức không phải quy định chỉ có nhân viên làm việc 3 năm mới có thể tham gia sao? Tại sao cô ta, người mới vào làm, lại có thể tham gia chứ? Tôi làm 6 năm cũng chỉ được chọn một lần. Không biết Lâm Vãn Vãn đã rót bùa mê thuốc lú gì cho Cố tổng nữa. Cố tổng, theo quy định của công ty, chức vụ cần đủ 3 năm mới có thể đăng ký tham gia cuộc thi thiết kế trang sức. Sau khi đăng ký thành công, càng phải xét duyệt các loại tư cách mới có thể xác định được danh sách tham gia cuối cùng. Lâm Vãn Vãn hiện tại trên mạng đang đầy dẫy tin đồn để cô ta tham gia cuộc thi, chẳng phải là làm ảnh hưởng hình ảnh công ty chúng ta sao? Quy tắc là do người đặt ra. Hơn nữa tập đoàn Nhất Tâm chúng ta cũng là đơn vị đồng soạn thảo quy tắc của cuộc thi này. Ta sẽ lấy tư cách là thành viên ban tổ chức, xác nhận Lâm Vãn Vãn có năng lực này, có thể tham gia cuộc thi lần này. Ngoài ra, tin đồn trên mạng cứ để nó là tin đồn. Ta cũng sẽ cử người điều tra rõ ràng rốt cuộc là ai đang vào thời khắc quan trọng này gây rối loạn hoạt động bình thường của tập đoàn Nhất Tâm chúng ta. Cũng mong những người có mặt ở đây đừng lan truyền tin đồn. Lâm Vãn Vãn, người hãy chuẩn bị cho tốt, đừng để chúng tôi thất vọng, biết chưa? Cảm ơn Cố tổng đã tin tưởng. Tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Còn về tin đồn trên mạng, tôi nhất định sẽ cố gắng tìm kiếm bằng chứng, tự chứng minh trong sạch. Còn kẻ đứng sau tung tin đồn, tôi nhất định sẽ khiến kẻ đó phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Nhưng nếu có vấn đề gì, có thể liên hệ với thư ký Tôn bất cứ lúc nào. Vấn đề danh tiếng cá nhân của cô cũng là vấn đề hình ảnh của tập đoàn Nhất Tâm. Còn nhìn cái gì nữa? Cố tổng, tuy Lâm Vãn Vãn là chị gái tôi, nhưng tôi với tư cách là nhân viên của Nhất Tâm vẫn cần phải báo cáo với ngài. Cuộc sống trước đây của Lâm Vãn Vãn rất hỗn loạn. Vừa lên đại học thì đã Lâm Duyệt Duyệt, tôi với ông chủ của truyền thông Vạn Sơn có quan hệ khá tốt. Hay là tôi giới thiệu cô đi làm phóng viên săn ảnh nhé? Lâm Vãn Vãn, con tiện nhân này, đừng hòng giả nai lừa gạt Cố tổng. Sẽ có một ngày tôi sẽ vạch trần bộ mặt thật của cô. Vợ, chồng, sao anh lại ở đây? Em không sao chứ? Em không sao cả. Chồng, tin nóng trên mạng anh đã thấy chưa? Anh nghe em nói đó đều là giả. Yên tâm đi, anh sẽ tin em. Chồng, cảm ơn anh. Em là vợ anh không tin lời em thì còn tin ai nữa? Bây giờ em định đi đâu? Tôi đến khách sạn Sơn Hải. Những bức ảnh đó chắc chắn là do quản lý Ngô làm ra. Lâm Vãn Vãn ơi là Lâm Vãn Vãn, khách sạn Sơn Hải, cô còn giả nai nữa, khiến tôi đắc tội với Cố tổng. Tôi cũng sẽ không để cô yên đâu. Ngô Địch Hiến, anh bịa đặt những bức ảnh này rốt cuộc là muốn làm gì? Cô đang nói gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu? Những bức ảnh này đều là ảnh chụp màn hình từ camera giám sát. Anh là quản lý sảnh, lấy được những video này quá dễ dàng. Sao hả? Tôi có thể lấy được camera giám sát là có thể chứng minh tôi làm sao? Lâm Vãn Vãn, cô không còn làm việc ở đây nữa thì đừng có ngày nào cũng đến đây quậy phá nữa được không? Lý Mai, tiếc là trước đây tôi còn coi cô là bạn. Anh ta trước đây đối xử với tôi thế nào, cô quên rồi sao? Hôm qua anh ta bịa đặt vu khống tôi, kết quả bị phạt, nên mới ghi hận trong lòng, mới đối xử với tôi như vậy. Cô nghĩ nhiều rồi đấy. Quản lý Ngô dạy dỗ cô đều là xử lý việc chứ không nhắm vào người. Hôm qua rõ ràng là cô muốn ăn quỵt, sao lại thành chúng tôi hại cô rồi? Đúng vậy, tối qua cô say rồi, tôi cũng lười so đo với cô. Nhưng nếu hôm nay cô không đưa ra được bằng chứng, chính là cố ý vu khống và còn gây ra thiệt hại kinh tế cho khách sạn chúng tôi có thể báo cảnh sát ngay lập tức. Không sao, để họ báo cảnh sát đi. Tôi vừa nhờ bạn tôi điều tra rõ ràng rồi, những bức ảnh trên mạng đều xuất phát từ tập đoàn Sơn Hải. Đúng lúc, sau khi cảnh sát đến, cũng có thể điều tra rõ ràng. Anh chỉ là người giao đồ ăn, xen vào chuyện này làm gì? Anh ấy là chồng tôi. Chồng cô, chắc chắn anh ta không biết cô ngủ với khách hàng để kiếm được một chiếc vòng cổ trị giá 5 triệu đồng chứ? Chẳng lẽ cô vì xót chồng nên mới cắm cho anh ta thêm vài cái sừng? Không trách anh không biết vợ anh là người như thế nào.
Khi cô ta làm việc ở khách sạn chúng tôi, gặp ai cũng ve vãn, lại còn giả vờ thanh thuần hơn ai hết, tỏ vẻ ngây thơ vô số tội. Chồng ơi, anh đừng tin lời họ nói. Họ đều lừa anh đấy. Đừng chạm vào tôi. Cô còn bao nhiêu bí mật đen tối mà tôi không biết nữa. Quản lý Ngô, tôi sai rồi. Trước đây đều là tôi không biết lượng sức mình. Lần này tôi thật sự nhận ra mình đã sai rồi. Chồng tôi là người thật thà. Anh có thể giúp tôi giải thích không? Anh muốn tôi làm gì tôi đều bằng lòng, nhưng tôi không thể sống thiếu anh ấy. Biết sai rồi sao? Biết rồi. Tôi thành tâm xin lỗi anh. Mong anh rủ lòng thương, tha cho tôi một lần. Giờ biết xuống nước rồi chứ gì. Nói đi. Tôi có thể tha thứ cho cô, nhưng còn phải xem biểu hiện của cô thế nào đã. Quản lý, cẩn thận cô ta lừa anh đấy. Câm miệng. Không đến lượt cô lên tiếng. Quản lý Ngô, anh biết danh tiếng của con gái là trên hết mà. Xin anh hãy nói với chồng tôi và nói với những người khác. Tôi thật sự không có lăng nhăng với khách hàng. Chúng tôi chỉ giao tiếp bình thường thôi. Nếu không thì tôi thật sự ở Vạn Thành này không sống nổi mất. Xin anh đấy. Cô nói cô hiểu chuyện sớm như vậy thì đã chẳng có chuyện gì rồi. Khiến tôi tối qua phải cắt ghép video, làm tôi mệt quá đi mất. Quản lý Ngô, video này thật sự là do anh cắt ghép sao? Anh giỏi thật đấy. Tôi còn không phân biệt được thật giả. Đương nhiên rồi, cô biết gì chứ. Ngô Địch khiến tôi ở Vạn Thành này lăn lộn bao nhiêu năm, chẳng lẽ lại không có chút bản lĩnh phòng thân nào? Chồng, quay xong chưa? Ok, xong việc. Cái gì? Bằng chứng anh nhờ tôi thu thập, tôi đã thu thập đủ hết rồi. Có gì muốn nói? Đợi cảnh sát đến rồi hãy nói. Lừa tôi lấy mạng các người. Cho dù các người có bằng chứng thì đã sao? Tôi quen biết rất nhiều ông chủ. Các người không thể kiện tôi. Ngô Địch Hiến hiện đã điều tra rõ anh vu khống nhân viên của tập đoàn Nhất Tâm chúng tôi. Giấy triệu tập của bộ phận pháp chế chúng tôi sẽ gửi đến ngay lập tức. Sao tập đoàn Nhất Tâm lại nhúng tay vào chuyện này? Vãn Vãn, tôi sai rồi. Cô hãy tha thứ cho tôi lần này đi. Tôi không thể ngồi tù được. Tôi còn mẹ già và con thơ. Lúc anh vu khống muốn hủy hoại tôi, có nghĩ cho tôi không? Tôi chỉ là nhất thời bốc đồng. Vu khống chỉ bằng một câu nói, bác bỏ tin đồn thì chạy gãy cả chân. Cho dù anh không có bằng chứng, người bị vu khống như tôi cũng sẽ bị bôi nhọ ngày càng đen tối hơn. May mà chồng tôi tin tưởng tôi. Nếu không, bây giờ anh vẫn còn trốn trong góc tối nào đó mà cười nhạo đấy. Nhưng tôi có thể tha thứ cho anh, bởi vì loại người cặn bã như anh, tôi không cần phải ghi hận cả đời. Không đáng, nhưng pháp luật sẽ không tha cho anh. Anh cứ chờ nhận bản án đi. Vợ, những lời em vừa nói thật tuyệt vời. Cảm xúc nhất thời thôi mà. Hy vọng tất cả những người bị vu khống đều có thể dũng cảm dùng pháp luật để bảo vệ mình. Chồng ơi, anh xem này. Công ty cũng đã giúp em làm rõ rồi kìa. Tập đoàn đã ra thông báo để làm rõ cho Lâm Vãn Vãn rồi. Xem ra lần này chúng ta thật sự đã đổ oan cho cô ấy rồi. Những thứ trên mạng vẫn không thể tin tưởng hoàn toàn được. Mọi người cũng không đến mức phải áy náy đâu. Đâu phải chúng ta bịa đặt ra. Cố Thanh, sao anh lại tới đây? Tôi gọi điện cho em cũng không nghe máy. Nhắn tin cũng không trả lời. Tôi biết ngay là em đang ở công ty tăng ca mà. Xin lỗi, điện thoại tôi hết pin rồi. Tôi không hề biết. Không sao đâu. Bữa tối riêng tư được đặt làm theo yêu cầu. Anh luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần nhất. Súp lơ hữu cơ em thích ăn nhất này. Ngửi thôi đã thấy thơm rồi. Đũa đây. Vậy tôi không khách sáo nữa nhé. Ngon thật. Ăn từ từ thôi. Có ai tranh với em đâu. Nếu hôm nay tôi không mang cơm cho em thì chắc em không ăn tối luôn đúng không? Tôi nói anh nghe này, Cố Thanh. Cuộc thi thiết kế trang sức lần này đối với tôi là một cơ hội đặc biệt quý giá. Tôi nhất định phải cố gắng hết sức, phấn đấu đạt được thứ hạng cao. Như vậy sau này anh sẽ không cần phải vất vả như vậy nữa. Mà nói đến đây, còn phải cảm ơn Cố tổng chúng ta đã bật đèn xanh cho tôi nữa chứ. Đúng vậy.
Con người Cố tổng tốt thật đấy. Giá mà tôi là Cố Thanh Trạc thì tốt rồi. Như vậy tôi cũng có thể giúp em. Em cũng không cần phải cố gắng như vậy. Nhưng nếu mình tiết lộ thân phận thì em có rời bỏ tôi không? Cố Thanh, anh nói gì vậy? Tuy Cố tổng là người tốt, nhưng trong lòng tôi, anh mới là duy nhất. Thôi được rồi, toàn lời ngon tiếng ngọt. Ăn đi. Vãn Vãn, tôi hỏi em một câu nhé. Tôi chỉ ví dụ thôi. Em nói xem, nếu tôi mà là Cố Thanh Trạc thì em có còn muốn kết hôn với tôi? Không muốn. Anh nghĩ mà xem, Cố Thanh Trạc là ai chứ? Là người giàu có nhất Vạn Thành, là loại đứng đầu toàn cầu đó. Hai chúng ta căn bản không phải người cùng một thế giới. Hơn nữa kiến thức của hai chúng ta, môi trường gặp phải đều không giống nhau, làm sao có thể ở bên nhau được? Thực ra cũng không nhất định. Giả như nếu cô rất hợp với anh ta thì sao? Cố Thanh, anh sao vậy? Cứ nói những lời kỳ quái. Hai chúng ta ở bên nhau, sống cuộc sống bình thường, không tốt sao? Tốt, tôi vừa mới nói rồi mà. Chỉ là một giả thiết thôi. Ăn nhanh đi, lát nữa nguội mất. Được. Xem ra vẫn chưa phải lúc nói rõ thân phận của mình. Lão đại, không phải anh chưa bao giờ cho phép chúng tôi than thở sao? Nói là sẽ thở hết cả hạnh phúc đi mất. Đồ độc thân như cậu thì biết cái gì? Sao tôi lại không biết? Cậu chắc chắn đang lo lắng làm sao để đâm thủng lớp giấy cửa sổ đó. Nói vậy là cậu có cách rồi. Thật ra không có. Ai bảo cậu lúc trước cứ phải chơi trò cosplay đó chứ? Bây giờ muốn kết thúc trong êm đẹp quá khó. Tiểu Tôn này, khó khăn lắm mới cho cậu một cơ hội tăng lương, lại không nắm bắt được. Đừng, để tôi suy nghĩ kỹ lại. Tôi thật sự nghĩ không ra. Việc tăng lương của tôi mất rồi. Phòng trà. Tiểu Trương, tôi thấy dạo này trạng thái của cô không tốt. Sao vậy? Duyệt Duyệt, tôi không sao đâu. Cô có tâm sự gì đều có thể nói với tôi. Bị cô nhìn ra rồi. Cuộc thi thiết kế lần này cũng là sự khảo nghiệm của Thanh tỷ đối với chúng ta. Tôi là nhân viên cũ rồi, thành tích vẫn luôn bình thường. Nếu không đạt được thứ hạng tốt, tôi chắc chắn sẽ phải rời đi. Vậy nếu cô ấy vi phạm quy định bị cấm thi thì người khác sẽ không thể nói gì được nữa. Duyệt Duyệt, cô có cách nào hạ Lâm Vãn Vãn không? Tôi không phải nhắm vào cô ấy đâu. Tôi đây, tất cả đều là vì muốn tốt cho cô mới nghĩ ra cách này. Duyệt Duyệt, lần này nếu tôi có thể ở lại, sau này trong công ty tôi nhất định nghe theo cô. Chồng, xong việc rồi. Vẽ xong rồi. Chờ ngày mai thêm chút chi tiết nhỏ là được. Để tôi xem. Phải nói là vợ tôi quá giỏi. Em xem thiết kế này, em lại xem đường nét này đi. Tuy tôi không hiểu, nhưng tôi cảm thấy nhất định sẽ đoạt giải. Hơn nữa còn phải là giải thưởng lớn. Vậy thì em xin nhận lời chúc may mắn của anh. Giờ cũng muộn rồi, tôi buồn ngủ quá. Về nhà thôi. Được, đi thôi. Về nhà thôi. Thanh tỷ, bài dự thi lần này có chuyện gì? Cô tự xem đi.
Mọi người đều biết tính tôi. Mắt tôi không chứa được sạn. Tôi chỉ nói với mọi người một câu: muốn thiết kế tốt, trước tiên phải làm người tốt. Lâm Vãn Vãn, tôi chính thức tuyên bố, cô bị sa thải rồi. Lần đầu thấy Thanh tỷ nổi giận thế này. Lâm Vãn Vãn rốt cuộc đã gây ra chuyện gì vậy? Thiên cơ bất khả lộ. Thiết kế của những người khác tôi đều đã xem qua, đã đệ trình lên ban giám khảo cuộc thi rồi. Còn về danh hiệu, mọi người cứ dựa vào bản lĩnh. Còn cô, Lâm Vãn Vãn, cô bị sa thải rồi. Bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc, mau cút đi. Thanh tỷ, tôi muốn biết tại sao cô vô cớ sa thải tôi. Còn nữa, ý cô vừa rồi là tôi không phải người tốt sao? Tôi coi trọng thực lực, chứ không phải thực lực đạo nhái. Tôi không đạo nhái. Tất cả bản thảo của tôi đều là sáng tác gốc, ban đầu muốn giữ thể diện cho cô. Xem ra cô không thấy quan tài không đổ lệ. Phương án thiết kế của cô và Lâm Duyệt Duyệt giống hệt nhau. Đây chính là thứ cô nói với tôi. Thực lực của cô sao? Sao có thể? Lâm Vãn Vãn, chứng cứ rành rành ra đó. Cô nhận đi. Thế này còn không gọi là đạo nhái sao? Cô trực tiếp sao chép sao? Tôi ủng hộ quyết định của Thanh tỷ. Tuy tài năng tôi bình thường, nhưng tôi không thèm làm việc chung với kẻ đạo nhái. Lâm Vãn Vãn, cô giỏi thật đấy. Tôi luôn coi cô như chị gái, nên khi làm bản thiết kế đều không đề phòng cô. Giờ thì hay rồi, cô không chỉ không thể ở lại Nhất Tâm, mà ngay cả nghề thiết kế cũng vĩnh viễn không làm được nữa. Không đúng, tôi không đạo nhái. Cô còn dám cãi? Lâm Duyệt Duyệt là do tôi một tay dẫn dắt. Tác phẩm của cô ấy tôi đều đã xem qua, ngay cả tác phẩm thời đại học của cô ấy tôi cũng biết một chút. Có thể nói phong cách rất rõ ràng. Tác phẩm này cũng là phong cách của cô ấy. Chẳng lẽ cô còn muốn nghi ngờ tôi? Nhưng mà Lâm Vãn Vãn, tôi khuyên cô nên tự biết thân biết phận, ngoan ngoãn cút khỏi Nhất Tâm. Nếu không, với hành vi đạo nhái này, tôi có thể lập tức khởi kiện. Thanh tỷ, tôi xin được xem tất cả bản thiết kế của Lâm Duyệt Duyệt. Lâm Vãn Vãn, chuyện đã đến nước này, cô còn muốn làm gì? Được rồi, nếu ngươi không ngại mất mặt, vậy ta sẽ đáp ứng yêu cầu của ngươi. Thanh tỷ, nhưng mà đưa cho cô ta. Đây chẳng phải là những bản thiết kế mà mình đã luyện tập ở nhà trước đây. Lâm Duyệt Duyệt, người đến Nhất Tâm làm nhà thiết kế, quả nhiên có vấn đề. Nhưng mà người ở đây sẽ không còn tin tưởng mình nữa. Thà không đối chất vô ích trước mặt, chi bằng người còn gì muốn nói nữa không? Thanh tỷ, nếu tôi có thể chứng minh bản thân, tỷ có thể khôi phục tư cách dự thi của tôi không? Vậy ý ngươi là Duyệt Duyệt đã đạo nhái ngươi? Cô ta dựa vào việc sao chép tác phẩm của ngươi mà vào Nhất Tâm còn sớm hơn cả ngươi. Ta vẫn là câu nói đó, ta chỉ coi trọng thực lực. Nếu ngươi có thể chứng minh bản thân, ta sẽ không dung túng bất cứ ai đạo nhái. Chiều nay, cuộc thi sẽ chính thức bắt đầu. Ngươi không còn thời gian nữa. Nếu ngươi không thể chứng minh, vậy ta sẽ từ chức và vĩnh viễn rời khỏi ngành nghề mà tôi yêu thích. Ta hy vọng ngươi nói được làm được. Lâm Duyệt Duyệt, ngươi có dám ra ngoài nói chuyện riêng với ta không? Đi nào. Lâm Duyệt Duyệt, ngươi dám đạo nhái tác phẩm của ta. Bỏ cái trò ghi âm này đi, không có tác dụng với tôi đâu. Lâm Vãn Vãn, ta khuyên ngươi nên tỉnh táo lại một chút. Dù sao bây giờ ta mới là người mà Thanh tỷ coi trọng nhất. Chỉ dựa vào cô mà muốn hạ bệ ta, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Vậy sao? Vậy ngươi phải nhanh lên đấy. Dù sao cũng chỉ còn vài tiếng nữa thôi. Alo mẹ, nếu hôm nay Lâm Vãn Vãn về nhà, nhất định không được cho cô ta vào. Còn nữa, mẹ dọn dẹp đồ đạc của cô ta đi, ném càng xa càng tốt. Duyệt Duyệt, mẹ đang định nói với con đây. Con nhỏ Lâm Vãn Vãn đó vừa mới chạy về nhà, cũng không nói gì, cứ thế vào phòng nó bê một thùng đồ linh tinh đi. Mẹ thấy hơi lạ. Vậy sao mẹ không cản cô ta lại? Mẹ thấy cô ta cũng không lấy đi. Thứ gì hữu dụng? Có chuyện gì vậy? Mẹ, thôi con không nói với mẹ nữa.
Cố tổng, sao cậu lại rảnh rỗi đến xem cuộc thi vậy? Chị đừng trêu em nữa. Chào cố giám đốc điều hành. Cậu đang tìm gì vậy? Lâm Vãn Vãn đâu? Lâm Vãn Vãn, mau tới đây, Thanh tỷ đang tìm cô kìa, sắp bắt đầu rồi. Tìm tôi? Tốt quá, mau đưa tôi đi gặp cô ấy, đi theo tôi. Đừng nhắc đến cô ta trước mặt tôi nữa, sau này tránh xa loại người này ra. Một kẻ chỉ biết dựa dẫm vào người khác, đạo nhái tác phẩm của người ta, kẻ múa rìu qua mắt thợ, đạo nhái. Không thể nào, tôi nói cho cậu biết, bất kể Lâm Vãn Vãn này dựa vào cách nào bám víu được vào cậu, nhưng cô ta đã chạm đến giới hạn của tôi rồi. Tác phẩm cô ta nộp giống hệt của Lâm Duyệt Duyệt, hơn nữa Lâm Duyệt Duyệt đã nộp sớm hơn. Tôi tuyệt đối sẽ không nhượng bộ. Sao Vãn Vãn có thể đạo nhái được? Mình đã tận mắt chứng kiến cô ấy làm từng chút một, lẽ nào lại là Lâm Duyệt Duyệt giở trò? Hay là cứ tìm ra bằng chứng trước đã, nếu không người khác sẽ nghĩ mình thiên vị Vãn Vãn. Như vậy tình cảnh của cô ấy sẽ càng tệ hơn. Chị, chuyện này em nhất định sẽ điều tra rõ ràng, nhưng nếu có người cố ý hãm hại Lâm Vãn Vãn, em nhất định sẽ trừng trị thích đáng. Alo, cố tổng. Vãn Vãn, em đang ở đâu vậy? Sao tôi không thấy em đâu cả? Anh cũng đến xem em thi đấu sao? Tôi gặp chút chuyện ngoài ý muốn, tôi đến ngay đây. Vãn Vãn, Vãn Vãn, Vãn Vãn. Tiểu Trương, Tiểu Trương, Tiểu Trương, cô làm gì thế? Tiểu Trương, Tiểu Trương, cô mở cửa đi. Tôi thực sự không kịp nữa rồi, Tiểu Trương. Tiểu Trương, có ai không? Giúp tôi với. Cố tổng, camera giám sát cho thấy nơi Lâm Vãn Vãn xuất hiện cuối cùng là ở đây. Tuy nhiên, camera phía sau bị hỏng, không thấy được vị trí cụ thể. Cậu đi hướng đó, hai người đi hướng đó. Vãn Vãn, Vãn Vãn. Tôi tuyên bố người chiến thắng cuộc thi thiết kế trang sức lần này là Lâm Duyệt Duyệt tiểu thư. Mời lên nhận giải. Thanh tỷ, cảm ơn chị. Nếu không có chị thì sẽ không có em của ngày hôm nay. Đây là thành quả em tự mình nỗ lực mà có được. Mau lên nhận giải đi. Khoan đã, tôi có bằng chứng chứng minh Lâm Duyệt Duyệt đạo nhái. Chuyện gì vậy? Người này là ai? Đạo nhái sao? Không thể nào. Đây là người mới mà cố tổng hết lòng nâng đỡ mà. Ngay cả cố tổng của tập đoàn Nhất Tâm cũng đến rồi. Xem trước đã. Lâm Vãn Vãn, tại sao cô cứ phải làm khó tôi? Cô đạo nhái tôi thì thôi đi. Hôm nay là ngày tôi nhận giải quan trọng nhất. Tại sao cô còn ở đây gây rối? Rốt cuộc ai mới là người đạo nhái, ai mới là người gây rối? Mọi người có thể nghe Lâm Vãn Vãn tiểu thư nói rõ ràng, rồi tự mình phán đoán. Thanh tỷ, lời chị nói hôm nay vẫn giữ lời chứ? Chị đã nói chỉ cần em chứng minh được mình không đạo nhái, chị sẽ công bằng và khách quan chứng minh cho tôi và trừng trị kẻ đạo nhái. Đương nhiên, điều kiện tiên quyết là em có thể chứng minh được mình. Mặc dù kết quả đã có rồi, nhưng cuộc thi lần này tuyệt đối không cho phép đạo nhái. Vị tiểu thư này, nếu cô có bằng chứng xác thực, xin hãy đưa ra ngay lập tức. Nếu cô cố tình gây rối, thì Hiệp hội Châu Bảo chúng tôi sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thanh tỷ, em không có. Là Lâm Vãn Vãn vu oan giá họa cho em. Người trong sạch tự khắc trong sạch, em đừng vội. Tôi sẽ không dung túng bất kỳ kẻ đạo nhái nào.
cũng sẽ không dung túng bất kỳ kẻ nào vu oan giá họa. Đã dám xuất hiện ở đây, tôi nhất định là có bằng chứng. Lâm Vãn Vãn, tôi biết. Từ nhỏ cô đã không thích tôi. Cô cũng luôn coi thường đứa em gái này. Nhưng cô cũng không thể phá hủy cả sự nghiệp thiết kế trang sức mà tôi yêu thích nhất chứ. Cho dù cô không nể mặt Lâm gia, thì tôi cũng là em gái duy nhất của cô mà. Hóa ra hai người này là chị em sao? Khó trách có chút giống nhau. Đem chuyện xấu trong nhà làm ồn ào đến một cuộc thi trang trọng thế này. Tỷ tỷ, nếu chúng ta có ân oán cá nhân gì, giải quyết riêng tư không được sao? Cần gì phải ở nơi công cộng để làm trò cười cho mọi người chứ? Tôi xin lỗi cô còn chưa đủ sao? Lâm Duyệt Duyệt, cô đừng có giả nhân giả nghĩa ở đây nữa. Hôm nay tôi đến đây là để cùng những người yêu thích thiết kế trang sức cùng nhau vạch trần vụ đạo nhái trắng trợn này. Không phải để xem cô giả nhân giả nghĩa. Cô... Thưa quý vị giám khảo, tôi không đạo nhái. Là Lâm Vãn Vãn. Lâm Vãn Vãn ghen tị với tôi. Cô ta vu oan cho tôi. Thanh tỷ, em vẫn luôn cảm thấy câu nói trước đây của tỷ rất đúng. Phong cách thiết kế của một người là không dễ dàng thay đổi. Vậy thì xin tỷ xem qua bản thiết kế này, xem là do ai vẽ. Đây đều là do Lâm Duyệt Duyệt vẽ. Tuy nhiên những tác phẩm này còn khá non nớt, là từ thời kỳ đầu của cô ấy, khi chưa được đào tạo bài bản mà vẽ ra. Tỷ chắc chứ? Có vấn đề gì sao? Nhưng những bản thiết kế này đều là do tôi vẽ ra. Cái gì? Cô nói bậy, cô đừng có lấy mấy thứ này ra mà vu oan cho tôi. Dừng tay. Cô phải cho tôi một lời giải thích. Tôi tốt nghiệp chuyên ngành thiết kế của một trường đại học danh tiếng, còn Lâm Vãn Vãn còn chưa tốt nghiệp đại học nữa. Cô ta dựa vào cái gì mà vu oan cho tôi? Cô giỏi giang như vậy, tại sao lại phải đạo nhái bản thiết kế thời trung học của tôi? Thật nực cười. Cô có biết những thứ này đều là tôi lấy từ trên bàn của tôi mà ra. Đừng có ngụy biện nữa. Cô vu khống tôi. Mấy bản thảo rách nát này rõ ràng ở trong giá sách của cô. Sao hả? Sao giờ lại thừa nhận đây là bản thảo của tôi rồi? Thanh tỷ, đã rõ hết rồi chứ? Tôi coi như đã hoàn toàn hiểu rõ rồi. Bản thiết kế cô đưa tôi lúc trước, bao gồm cả bản thảo cuối cùng khi cô vào Nhất Tâm nữa, đều là sao chép từ những bản thảo này. Trời ơi, thì ra những tác phẩm tiêu biểu của Duyệt Duyệt đều là đồ sao chép. Bản thảo thiết kế này của Lâm Vãn Vãn nhìn là biết có tuổi rồi. Lâm Duyệt Duyệt lừa gạt tất cả chúng ta. Không phải, tôi không lừa gạt mọi người. Là Lâm Vãn Vãn lừa gạt mọi người. Là cô ta vu oan giá họa cho tôi. Vậy cô giải thích cho tôi nghe xem, tại sao bản thảo mà cô giao cho tôi lại là bản thiết kế cho Tết năm sau, lại nằm trong bản thiết kế của Lâm Vãn Vãn? Tác phẩm lần này rõ ràng là của tôi. Lâm Vãn Vãn thật sự đã sao chép của tôi đấy. Sao chép bao nhiêu năm rồi mà vẫn chưa hiểu rõ. Ước mơ của tôi luôn là trở thành nhà thiết kế trang sức, cho nên tôi sẽ thiết kế tên mình thành một logo, giấu trong mỗi tác phẩm, bao gồm cả tác phẩm dự thi lần này cũng có. Thanh tỷ và các vị giám khảo, mọi người có thể xem qua mặt cắt của thiết kế trang sức, xem có một logo nhỏ không. Đó là chữ Vãn, là tên của tôi. Thật sự là có. Tôi tin rằng tác phẩm của Lâm Duyệt Duyệt cũng sẽ có. Lâm Duyệt Duyệt, cô còn gì để nói nữa không? Tôi nhìn lầm người. Tôi tuyên bố, tôi rút khỏi ban tổ chức cuộc thi thiết kế trang sức lần này. Còn một việc nữa, cũng xin mọi người ở đây làm chứng. Đưa người vào đây, cho cô cơ hội để nói. Tất cả đều là do Lâm Duyệt Duyệt xúi giục. Là cô ta bảo tôi ăn cắp bản thiết kế của Lâm Vãn Vãn, còn lừa tôi, nói là vì muốn giữ tôi ở lại công ty. Không ngờ là vì muốn bản thân thăng tiến. Lâm Duyệt Duyệt, tôi thật ngu ngốc, lại đi tin lời nói dối của cô, còn liều mạng vì cô. Không, mọi người đừng tin cô ta. Cô ta nhất định là Lâm Vãn Vãn sai đến để bôi nhọ tôi. Tôi nói đều là sự thật. Tôi có lén ghi âm, bằng chứng được giấu trong ngăn kéo ở công ty. Lâm Duyệt Duyệt, cô còn gì để chối cãi nữa không? Tại sao cô lại dám chống đối ta như vậy?
Hóa ra mấy năm nay, những tác phẩm nổi bật của Lâm Duyệt Duyệt đều là do Lâm Vãn Vãn thiết kế. Là chúng ta có mắt như mù. Tuy cô ấy chưa tốt nghiệp đại học, nhưng về thiết kế thì hơn chúng ta rất nhiều. Lâm Vãn Vãn, tôi chính thức xin lỗi cô. Giờ chúng ta đã xác định được tác phẩm dự thi của Lâm Duyệt Duyệt là đạo nhái của Lâm Vãn Vãn. Vậy thì chúng ta nên trao giải thưởng cho người xứng đáng. Đúng vậy, quán quân thực sự của cuộc thi lần này chính là Lâm Vãn Vãn. Tuy cuộc thi lần này lắm gian truân, nhưng cuối cùng đã dẹp sạch được làn sóng đạo nhái. Trong giới thiết kế lại còn phát hiện ra ngôi sao mới Lâm Vãn Vãn. Tôi tuyên bố quán quân của cuộc thi thiết kế trang sức lần này là Lâm Vãn Vãn. Chúng ta cùng nhau chúc cô ấy trên con đường sự nghiệp thiết kế trang sức càng tiến xa hơn nữa. Đi đi, hãy giành lấy những gì thuộc về cô. Ở đây, tôi đặc biệt muốn cảm ơn một người. Đó là chồng tôi, Cố Thanh. Nếu không có anh ấy bên cạnh và ủng hộ thì sẽ không có thành công hôm nay. Thật mong có thể ngay lập tức chia sẻ điều này với anh ấy. Cảm ơn mọi người. Các người căn bản không biết quá khứ của người đàn bà này dơ bẩn đến mức nào. Cô ta vừa trưởng thành lên đại học là đã lăng nhăng với đàn ông, rồi lại lén lút ra ngoài gặp gỡ đàn ông. Cuối cùng ở trong nhà vệ sinh sinh ra một đứa bé mất khi còn non. Hôm nay cô ta đứng đây nhận giải thưởng này, thật là nhục nhã. Cuộc thi này của chúng ta rốt cuộc là thi cái gì? Thi bóc phốt sao? Tài năng và đức hạnh chưa chắc đã tỷ lệ thuận với nhau. Bảo vệ, lôi ra ngoài. Lâm Vãn Vãn, mày hủy hoại cuộc đời tao. Tao cũng sẽ không để mày yên đâu. Giờ tất cả mọi người đều biết mày là loại đàn bà lăng loàn, ai cũng có thể ngủ cùng. Vãn Vãn, không sao chứ? Còn trẻ lại xinh xắn thế kia, mà sao lại phóng đãng như vậy? Quả nhiên là con hoang. Đúng là nghiệp chướng, thật mất mặt. Tôi thấy xấu hổ thay cô ta. Cố Thanh, em xin lỗi. Em không cố ý giấu anh. Xin lỗi. Vãn Vãn. Vãn Vãn. Cố Thanh. Anh biết hết rồi sao? Yên tâm đi. Anh sẽ không tin những lời của người đàn bà điên đó đâu. Nhưng mà những gì cô ta nói đều là sự thật. Ít nhất trong lòng anh, em không phải như vậy. Cho dù chuyện này có xảy ra với em thì chắc chắn cũng là do những gì em đã trải qua khiến em buộc phải đối mặt. Đúng không? Đừng sợ. Có anh ở đây rồi. Cố Thanh, em vẫn luôn muốn nói với anh. Hôm nay em sẽ kể lại mọi chuyện đã xảy ra cho anh nghe. Nếu anh nghe xong không thể chấp nhận, em bằng lòng ly hôn với anh. Vãn Vãn, nàng là thê tử của ta. Ta sẽ không rời bỏ nàng. Sáu năm trước, mẹ ta qua đời. Thế nhưng hài cốt mẹ còn chưa lạnh. Cha ta đã giết mẹ kế. Ưng Lệ cùng Lâm Duyệt Duyệt vào cửa. Anh có biết không? Đứa em gái Lâm Duyệt Duyệt này chỉ nhỏ hơn ta nửa tuổi. 谁知道
Cha em đã ngoại tình sớm như vậy rồi sao? Mẹ ta đối xử với ông ấy tốt như vậy. Trước lúc lâm chung vẫn luôn nhớ đến ông ấy, luôn dặn dò ta phải ở bên cạnh ông ấy, bảo ta đừng ngăn cản ông ấy tìm người phụ nữ khác. Nếu mẹ ta ở trên trời có linh thiêng mà biết được chuyện này, không biết bà ấy sẽ đau lòng đến nhường nào. Yên tâm đi, mẹ em tốt như vậy, ở thế giới bên kia nhất định sẽ rất hạnh phúc. Ta cũng sẽ luôn ở bên cạnh em. Ta sẽ không giống như cha em. Từ khi cha ta tái hôn, ta đã trở thành gánh nặng của Lâm gia. Lâm Duyệt Duyệt mới là bảo bối của họ. Lâm Duyệt Duyệt luôn ỷ vào việc được cưng chiều, nên quen thói bắt nạt ta. May mà có Cố Minh ca ca nhà hàng xóm luôn giúp đỡ, chăm sóc ta. Cho đến khi ta thi đỗ vào trường đại học mơ ước, ta mới hoàn toàn rời khỏi Lâm gia. May mà Cố Minh ca ca học cùng trường đại học với ta. Chính vì có Cố Minh ca ca chăm sóc, nên Lâm Duyệt Duyệt luôn bịa đặt chuyện tình cảm giữa ta và huynh ấy. Ta thật sự không để tâm, bởi vì ta nghĩ đã có cuộc sống riêng. Ta có thể dựa vào việc làm thêm và học bổng để nuôi sống bản thân. Nhưng hạnh phúc chẳng được lâu. Đến bây giờ ta vẫn không biết tại sao bọn họ lại hận ta như vậy. Ở cái tuổi đầy hy vọng nhất của ta, họ dùng thủ đoạn hèn hạ bỏ thuốc để hủy hoại ta. 6 năm trước, bọn họ lấy cớ tổ chức sinh nhật cho ta, bỏ thuốc mê làm ta bất tỉnh. Khi ta tỉnh lại, ta đã nằm trên giường khách sạn. 6 năm trước, lúc đó là lúc cha gặp chuyện, là thời điểm mấu chốt ta kế thừa gia nghiệp. Ta cũng vào lúc đó bị người ta ám toán bỏ thuốc, bị dược tính khống chế. Ta đã làm tổn thương một cô gái. Vậy em còn nhớ là khách sạn nào không? Xin lỗi, ta không nhớ. Lúc đó đầu óc ta trống rỗng. Ta chỉ nhớ hình như hắn ta cũng bất đắc dĩ, hình như hắn ta còn khóc nữa. Sau đó Uông Lệ ép ta báo cảnh sát. Ta từ chối. Thứ nhất là không muốn bị lộ ra trước giới truyền thông. Thứ hai, ta cảm thấy hắn cũng là một kẻ đáng thương cũng bất đắc dĩ. Bao nhiêu năm qua, ta cũng đã suy nghĩ kỹ càng. Từ đó về sau, việc buôn bán của Lâm gia khá lên nhiều. Có lẽ lúc đó bọn họ đã bán đứng ta vì một lợi ích nào đó. Chẳng lẽ em đã bảo vệ ta sao? Nếu lúc đó nạn nhân báo cảnh sát thì sẽ không có Cố Thanh Trà của ngày hôm nay. Ngoan nào, ta không quan tâm quá khứ của muội. Ta chỉ quan tâm hiện tại và tương lai. Có thể ở bên muội không? Không. Anh nghe em nói hết đã. Kể từ đó, ta vốn định xem như chuyện chưa từng xảy ra. Nhưng rồi, ta phát hiện mình có thai. Lâm Duyệt Duyệt tiếp tục vu khống ta là quan hệ nam nữ bừa bãi. Sau đó trường học đuổi học ta. Uông Lệ nói, vì để bảo vệ thanh danh của Lâm gia, bà ta đã giam lỏng ta ở nhà. Sau đó, mãi cho đến khi ta đau bụng dữ dội, không ai giúp ta
Ta một mình trong nhà vệ sinh, sinh đứa bé đó. Sau đó vì mất máu quá nhiều, đứa bé đó cũng qua đời. Ta có lỗi với nó. Vậy Lâm Tụ Thất này, chẳng lẽ hắn một chút cũng không quan tâm muội sao? Ông ta chỉ là một tên vô dụng cực kỳ ích kỷ. Lúc đó ông ta cưới mẹ ta là vì nhắm vào tài sản nhà ngoại ta. Sau đó mẹ ta qua đời, hắn liền vội vã tìm đối tượng kế tiếp. Đối với ông ta, ta chỉ là một gánh nặng mà thôi. Tên khốn Lâm Tụ Thất này, ban đầu bọn họ nói ta không biết giữ mình, làm mất mặt Lâm gia. Ta không biết sự thật, chỉ có thể mặc cho bọn họ mắng chửi. Nhưng sau đó, khi ta biết được tất cả những chuyện này đều do bọn họ bày ra, ta mới biết mình ngu ngốc đến nhường nào, ngây thơ đến nhường nào. Ban đầu cứ nghĩ rằng chỉ cần kiên trì là có thể vượt qua những ngày tháng khó khăn đó. Nhưng rồi ông ngoại bị bệnh. Người duy nhất ông ngoại yêu thương chỉ còn lại mình ta. Để chữa bệnh cho ông ngoại, ta đành phải cúi đầu trước Lâm gia. Nhưng ta biết người Lâm gia không đáng tin cậy. Vì vậy ta vẫn luôn cố gắng làm việc. Tuy kiếm được không nhiều, nhưng ta biết vẫn luôn có hy vọng. Vãn Vãn, đều tại ta đã không gặp muội sớm hơn, để muội phải chịu nhiều khổ cực như vậy. Ta cứ nghĩ chỉ cần ta nhanh chóng tích góp đủ tiền chữa khỏi bệnh cho ông ngoại là có thể nhanh chóng thoát khỏi Lâm gia. Nhưng Lâm gia sẽ không để ta yên ổn. Bọn họ lại vì tiền mà bán ta cho tên Vương tổng đó. Ta không muốn gả cho Vương tổng đó, cho nên mới tìm đến huynh. Kết hôn chớp nhoáng, đăng ký liền tay. Cố Thanh, ta tàn tạ như thế này, huynh vẫn có thể chấp nhận sao? Vãn Vãn, chính là đám người ô uế Lâm gia đã hãm hại muội. Ta nhất định sẽ khiến bọn chúng chịu tội. Cố Thanh vô dụng thôi. Lâm gia tuy đến mức không thể cứu vãn, nhưng chúng có thế lực gia tộc. Chúng vì lợi ích, cái gì cũng dám làm. Hơn nữa ta nói với huynh những điều này là muốn thành thật với huynh, để huynh dễ quyết định, không phải để huynh giúp ta báo thù. Vãn Vãn, muội là thê tử của ta. Từ nay về sau ta tuyệt đối sẽ không để bất cứ kẻ nào làm hại muội nữa. Còn chuyện trước kia, ta cũng sẽ khiến Lâm gia cho muội một lời giải thích. Muội nghỉ ngơi cho khỏe. Ta ra ngoài một lát, sẽ quay lại ngay. Cố Thanh, huynh đừng đến chỗ bọn họ. Cố Thanh Trạc, huynh là Cố Thanh Trạc. Vãn Vãn, muội nghe ta giải thích. Huynh rốt cuộc là Cố Thanh hay là Cố Thanh Trạc? Dù ta là Cố Thanh hay Cố Thanh Trạc, ta đều là chồng duy nhất của muội, là người yêu muội. Khó trách ta vẫn luôn cảm thấy hai người có điểm tương đồng, nhưng ta không ngờ hai người lại là cùng một người. Thảo nào một người giao hàng bình thường mà có thể mua được trang sức trị giá 5 triệu. Mỗi khi ta gặp khó khăn, huynh đều có thể ngay lập tức xuất hiện trước mặt ta. Thì ra ta đã sớm rơi vào tấm lưới lớn do huynh giăng ra. Ngay cả việc ta vào tập đoàn Nhất Tâm, tất cả đều là do huynh sắp đặt cả.
Ta còn tưởng rằng cuộc đời ta cuối cùng cũng xuất hiện ánh sáng. Vãn Vãn, không phải như muội nghĩ đâu. Cố tổng, dạ làm người nghèo trải nghiệm cuộc sống chắc hẳn rất thú vị chứ. Vãn Vãn, huynh buông ta ra. Muội là vợ của ta, đừng gọi ta như vậy. Ta không dám nhận. Vãn Vãn, ta là chồng của muội. Không có gì là dám nhận hay không dám nhận cả. Tất cả những gì đã xảy ra giữa chúng ta, chẳng lẽ muội đều xem như là diễn xuất của ta sao? Chẳng lẽ ta là Cố Thanh hay Cố Thanh Trạc thật sự quan trọng đến vậy sao? Ta vẫn là ta. Tất cả những gì đã xảy ra giữa chúng ta đều là thật. Huynh buông ta ra. Chồng của ta là Cố Thanh, không phải Cố Thanh Trạc. Vãn Vãn, ta thật lòng thích muội. Ta thừa nhận, ban đầu ta cũng có thái độ giống như muội, đều nghĩ đến việc kết hôn chớp nhoáng chỉ là để tránh một số phiền phức. Nhưng khoảng thời gian này, qua những lần gặp gỡ, tôi nhận ra mình đã yêu em tha thiết không lối thoát. Dù tôi là ai, tình cảm của tôi dành cho em sẽ không thay đổi. Lý do tôi dùng thân phận người giao hàng để đi xem mắt là bởi vì tôi từng có một quá khứ không mấy tốt đẹp. Tuy tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Nhất Tâm, tuy bề ngoài hào nhoáng, nhưng bản thân tôi biết, nếu bỏ đi lớp vỏ bọc này, trong mắt người khác, tôi cũng chỉ là một con chó mất nhà mà thôi. Năm 22 tuổi, cha tôi gặp tai nạn xe hơi. Đúng lúc tôi sắp kế thừa sản nghiệp Cố gia, thì tôi cũng bị người khác hãm hại. Mặc dù cuối cùng tôi vẫn nắm quyền, nhưng khoảng thời gian đó là khoảng thời gian tăm tối nhất cuộc đời tôi. Mọi người đều nghĩ Cố gia chúng tôi sắp suy tàn. Những kẻ từng nịnh hót, xu nịnh tôi, đều xa lánh tôi. Thậm chí có người còn quay lại đạp tôi mấy cái. Hóa ra anh cũng từng xa cơ thất thế. Thảo nào anh diễn vai người giao hàng thật đến như vậy. Cuối cùng em cũng chịu nói chuyện với tôi rồi. Tuy tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Nhất Tâm, ngày ngày có người vây quanh, nhưng em có biết không, khoảng thời gian làm người giao hàng này là khoảng thời gian vui vẻ nhất kể từ khi tôi trở thành tổng giám đốc. Tôi mong người bạn đời của mình là người yêu con người thật của tôi, chứ không phải vì tôi là ông chủ hay tổng giám đốc gì đó. Em đã mang đến cho anh rất nhiều niềm vui. Còn một số chuyện mình chỉ có thể nói cho em biết sau khi làm rõ chuyện 6 năm trước. Vãn Vãn, gặp được em là may mắn cả đời anh. Em có đồng ý cùng anh đi tiếp không? Cố Thanh, chúng ta ly hôn đi. Tại sao? Vì chúng ta không cùng một thế giới. Tôi tin là anh thật lòng thích tôi, nhưng những người xung quanh anh chắc chắn sẽ không chấp nhận tôi. Chúng ta không cùng một thế giới. Tôi không xứng với anh. Xứng hay không, không phải do người khác nói, mà là do tôi quyết định. Cố Thanh Trạc, có lẽ đối với anh, tôi chỉ là một cảnh sát hiếm gặp, chỉ có thể thu hút ánh nhìn của anh trong chốc lát, còn anh lại sở hữu cả một thế giới hoàn mỹ. Cảnh sát như tôi chắc chắn không thể giữ chân anh được. Vãn Vãn, sau vài tháng chung sống, em nghĩ anh là loại đàn ông bạc tình bạc nghĩa sao? Dù anh có cả thế giới, nhưng anh vẫn sẽ dừng chân cả đời trong khoảnh khắc của em. Cố Thanh Trạc, làm phiền anh hãy thoát khỏi thân phận Cố Thanh. Hãy dùng đầu óc của Cố Thanh Trạc suy nghĩ cho kỹ. Những gia tộc hào môn như Cố gia các người làm sao có thể đồng ý một người phụ nữ đầy tai tiếng như tôi gả cho anh chứ? Chuyện này em không cần lo. Tôi sẽ... Cố Thanh Trạc, mấy tháng nay chung sống, chúng ta cứ xem như một giấc mộng. Bây giờ tỉnh mộng rồi, chúng ta hãy trở về hiện thực đi. Vãn Vãn, lúc bắt đầu là do em quyết định, nhưng khi nào kết thúc cũng nên để anh quyết định một lần. Anh muốn làm gì? Anh làm gì vậy? Anh thả tôi xuống.
Anh muốn đi đâu? Gặp phụ huynh. Cố Thanh Trạc, huynh buông ta ra, biệt thự Cố gia. Người điên rồi. Thanh Trạc, còn lại làm ầm ĩ gì nữa vậy? Bà nội, đây là vợ của con, Lâm Vãn Vãn. Lâm Vãn Vãn. Ta vừa xem trên tivi thấy con đạt được giải gì mà. Quán quân thiết kế trang sức, đúng không? Con xem đấy, ở ngoài con bé xinh đẹp hơn trên tivi nhiều. Đúng vậy bà nội, chính là cô ấy. Vãn Vãn, gọi bà nội đi. Chào bà nội. Tốt. Vãn Vãn nhà ta vừa xinh đẹp lại tài giỏi. Thằng nhóc nhà ta cưới được con bé, thật là phúc khí của nó. Con ở đây cứ coi như nhà mình, đừng câu nệ. Con đây là... Có phải thằng nhóc thối kia bắt nạt con không? Nếu nó bắt nạt con thì nói cho ta biết, ta sẽ thay con dạy dỗ nó. Không có, huynh ấy không có bắt nạt con. Tốt, không bắt nạt là tốt rồi. Chỉ cần hai đứa hòa thuận, đừng gây mâu thuẫn, là bà nội vui rồi. Vãn Vãn, đây là bảo vật gia truyền của Cố gia chúng ta. Sau này nó sẽ thuộc về con. Không được đâu, bà nội, cái này quý giá quá, con không thể nhận. Mèo mà gà đồng gì đó cũng dám bước vào cửa Cố gia ta. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Nếu mẹ không đến thì mặt mũi Cố gia đã bị con làm mất hết rồi. Thư Nhiên, con lại làm sao nữa vậy? Mẹ còn chưa biết đâu. Cô Lâm Vãn Vãn này, con trẻ mà đã ra ngoài quyến rũ với trai lạ. Mẹ, đây đều là hiểu lầm. Con sẽ giải thích rõ ràng với mẹ. Thanh Trạc, sao con lại bị người đàn bà này lừa gạt chứ? Lâm Vãn Vãn, ta nói cho cô biết, cô bây giờ lập tức rời khỏi con trai ta. Tấm chi phiếu này cô cứ tùy ý điền vào. Mẹ, sao mẹ lại có thể dùng tiền để sỉ nhục Vãn Vãn chứ? Chúng con thật lòng yêu nhau. Thật lòng yêu nhau. Nực cười. Lâm Vãn Vãn từ nhỏ đã lêu lổng bên ngoài, chẳng phải là vì tiền sao? Hôm nay ta cho cô ta cả đời cũng tiêu không hết tiền. Cô ta tự nhiên sẽ lộ nguyên hình. Dì nói đúng. Tôi thật sự không xứng với Cố tổng. Vãn Vãn, bà nội, xin lỗi, con không thể làm cháu dâu của bà được. Cố tổng, nếu anh rảnh thì đi cùng tôi làm thủ tục ly hôn đi. Tôi xin phép không làm phiền nữa. Coi như cô biết điều. Vãn Vãn, mau nhìn đi, mọi người thấy chưa? Tập đoàn Nhất Tâm phụ trách khu khai phá bị người ta gây rối rồi, hình như còn đánh nhau nữa. Nhất Tâm, phải đó. Tập đoàn Nhất Tâm xưa nay hào phóng, không biết từ đâu ra một đám người nói không đồng ý việc thực hiện dự án, đòi bồi thường, lời qua tiếng lại rồi bắt đầu đập phá. Mọi người xem cái này đi. Người này nói Cố Thanh Trạc đến hiện trường cũng bị người ta đánh. Cố Thanh Trạc? Cố Thanh Trạc nào? Là Cố Thanh Trạc giàu có nhất Vạn Thành đó sao? Đúng vậy, cô là ai? Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi hiện tại không liên lạc được. Không thể nào. Cố Thanh Trạc nhất định sẽ không sao. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện tại không liên lạc được, xin vui lòng gọi lại sau. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc. Xin chào, cho hỏi anh có biết Cố Thanh Trạc ở đâu không? Anh ấy thế nào rồi? Nhiều người như vậy, tôi làm sao biết được? Cố Thanh Trạc, tránh ra, nhanh lên. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc, đồ lừa đảo. Chàng rõ ràng nói cả đời đều sẽ không rời xa ta. Cố Thanh Trạc, chàng đừng bỏ rơi ta có được không? Vãn Vãn. Cố Thanh Trạc, Cố Thanh Trạc,
Đồ tệ bạc. Ta đây, không sao đâu. Xin lỗi, đã làm nàng lo lắng. Người ta bẩn quá. Ta đi tắm trước. Sao vậy? Tắm thôi mà cũng không yên tâm sao? Hay là nàng vào giám sát ta? Nếu chẳng có mệnh hệ gì, ta nhất định sẽ hối hận cả đời. Thì ra cảm giác đau lòng là như thế này. Ban ngày là ai nhất quyết đòi ly hôn, bây giờ lại không thể rời xa ta rồi. Không thể nói như vậy. Mau rút lại lời nói đi. Được, rút lại lời nói. Ta nghĩ kỹ rồi. Bất kể người khác có phản đối hay không, ta cũng sẽ ở bên cạnh huynh. Vãn Vãn, ta cũng vậy. Ta yêu muội. Muội cũng yêu huynh. Vãn Vãn, Thanh Trạc, Thanh Trạc, Thanh Trạc, sao anh ngốc thế? Tôi không đáng để anh làm vậy vì tôi. Mọi chuyện không như em nghĩ đâu. May mà em không sao. Thanh Trạc, Thanh Trạc, Thanh Trạc, tỉnh lại đi. Tôi gọi xe cấp cứu ngay. Xin lỗi Thanh Trạc. Đáng lẽ ra tôi nên nghe anh giải thích. Lâm Duyệt Duyệt rõ ràng là đã có chuẩn bị từ trước. Mình đúng là không có não mà. Sao lại có thể kích động như vậy? Nếu bình tĩnh lại, tìm hiểu rõ sự thật, có lẽ tất cả những chuyện này đã không xảy ra. Thanh Trạc, xin anh nhất định phải không sao. Ông trời ơi, xin hãy để cố Thanh Trạc bình an vô sự. Lâm Vãn Vãn tôi nguyện dùng cả đời sau sống cô độc để đổi lấy sự bình an cho cố Thanh Trạc lần này. Bác sĩ, anh ấy rốt cuộc thế nào rồi? Tình hình cụ thể ta cũng không rõ. Ca phẫu thuật vẫn đang tiến hành, nhưng mà tình hình của bệnh nhân quả thực không tốt lắm. Ta phải vào đó ngay. Đồ đàn bà suối quẩy. Xin lỗi gì, tôi cũng không biết sẽ thành ra thế này. Lâm Vãn Vãn, cô thật độc ác. Cô vì không muốn Thanh Trạc và tôi còn có Tâm Bảo tạo thành một gia đình hạnh phúc nên mới hại anh ấy ra nông nỗi này. Tôi thừa nhận trước đây tôi đối xử với cô không tốt, nhưng cô làm như vậy thật sự quá tàn nhẫn. Đồ đàn bà xấu xa, trả ba lại cho con. Bác sĩ, con trai tôi sao rồi? Ca mổ tuy rất thành công, nhưng mà vì cậu ấy bị thương ở đâu nên chúng tôi không chắc có di chứng gì không. Chỉ có thể đưa vào phòng ICU theo dõi. Qua giai đoạn nguy hiểm là sẽ an toàn. Bác sĩ, tôi cầu xin ông
cứu lấy con trai tôi. Tìm chuyên gia, tốn bao nhiêu tiền tôi cũng chịu. Yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Lâm Vãn Vãn, cô hại con trai tôi chưa đủ sao? Tôi cảnh cáo cô, từ nay về sau, tránh xa con trai tôi ra. Nếu không, thì tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Lâm tiểu thư, cô đừng qua đó nữa. Cố tổng hiện đang rất yếu. Đợi cố tổng tỉnh lại, tôi sẽ nói hết mọi chuyện cho cô biết. Đều tại tôi. Đều tại tôi. Cô cũng đừng quá tự trách. Có lẽ tất cả đều là ý trời. Nếu không phải chuyện 6 năm trước, thì lão đại cũng sẽ không dây dưa với Lâm Duyệt Duyệt rồi. Vì vậy Tâm Bảo chính là con trai của anh ấy và Lâm Duyệt Duyệt. Tôi cũng đã xem kết quả xét nghiệm DNA rồi. Này Lâm tiểu thư, Lâm tiểu thư. Người đâu? Bác sĩ, có người ngất xỉu. Tôn tiên sinh, mẫu vật sáng nay đã có kết quả rồi. Kết quả cho thấy Lâm Vãn Vãn và Tâm Bảo có quan hệ huyết thống với nhau. Cái gì? Ngoài ra, mẫu tóc của Lâm Vãn Vãn và mẫu tóc của người phụ nữ tên Lâm Duyệt Duyệt hôm qua, sau khi kiểm tra, đều cùng một người. Được, tôi biết rồi. Lão đại ngày nào cũng cùng Lâm Vãn Vãn sớm tối bên nhau, lấy được tóc chắc chắn là của Lâm Vãn Vãn. Vậy Lâm Duyệt Duyệt cũng dùng thủ đoạn nào đó lấy được tóc của Lâm Vãn Vãn, giả làm của mình. Nói như vậy, Tâm Bảo là con của Lâm Vãn Vãn và lão đại, chẳng liên quan gì đến Lâm Duyệt Duyệt cả. Không được, mình phải đem sự thật này nói cho phu nhân biết. Nếu không phu nhân nhất định sẽ nghĩ Lâm Duyệt Duyệt mới là con dâu của mình. Lão đại và Lâm Vãn Vãn sẽ không thể nào đến được với nhau. Thanh Trạc, đừng cử động. Thanh Trạc, Thanh Trạc vẫn còn đang truyền dịch, đã mang thai rồi, cảm xúc vẫn còn kích động như vậy. Bác sĩ, tôi có thai rồi. Đúng vậy, đã hơn 1 tháng rồi, thai nhi vẫn chưa ổn định. Dù là vì con, cô cũng phải giữ gìn sức khỏe. Là con của mình và Thanh Trạc. Nếu Thanh Trạc biết, nhất định sẽ rất vui. Nhưng chuyện này không thể để mẹ Thanh Trạc biết. Bà ấy không ưa mình như vậy, mình không thể để con gặp nguy hiểm. Bác sĩ, chuyện tôi mang thai, còn ai khác biết không? Có thể đừng nói cho ai khác biết không? Cô yên tâm, đây là chuyện riêng tư. Chúng tôi nhất định sẽ giữ bí mật. Khoảng thời gian này, cơ thể cô khá yếu, nhất định phải chú ý nghỉ ngơi cho tốt. Có vấn đề gì, cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Được. Dì ơi, dì cũng bị bệnh sao? Đứa nhỏ này sao lại tự mình đến đây? Lẽ nào lại là Lâm Duyệt Duyệt sai khiến? Dì ơi, xin lỗi, Tâm Bảo trước đây không nên đánh dì. Nhưng Tâm Bảo phải nghe lời mẹ. Cái bánh ngọt nhỏ này ngon lắm. Tâm Bảo không nỡ ăn, nên tặng cho dì ăn. Kỳ lạ là cậu bé là con của Lâm Duyệt Duyệt. Lẽ ra tôi phải ghét cậu ta mới đúng. Nhưng tại sao lại vô thức muốn đến gần cậu ta? Dì không thích ăn sao? Dì ơi, Tâm Bảo là đứa trẻ hư. Không, dì rất thích. Tốt quá rồi, dì không trách Tâm Bảo nữa chứ? Vậy cháu có thể nói cho dì biết mẹ cháu đã nói gì với cháu không? Bởi vì ai cho con chạy đến đây? Đau mẹ. Nó là con của ngươi mà, sao ngươi có thể đối xử với nó như vậy? Chỉ vì nó là con của tôi, nên tôi muốn làm gì thì làm. Cục cưng còn không mau lại đây. Được thôi, bây giờ con dám không nghe lời rồi, phải không? Con hãy suy nghĩ cho kỹ đi, lại đây. Mẹ ơi đừng bỏ con. Con của Lâm Duyệt Duyệt. Lẽ ra mình không nên lo làm gì. Nhưng tại sao nhìn thấy những điều này, mình lại thấy khó chịu trong lòng. Thôi bỏ đi, điều quan trọng bây giờ là giữ được thai nhi trong bụng an toàn. Ba, chúng ta cùng đi thăm dì được không? Dì. Dì nào? Con đưa ba đi.
Chào. Xin hỏi, ba, tên vô lương tâm nhà anh còn mặt mũi đến đây sao? Cố tổng, tìm tôi có việc gì sao? Lời hắn vừa nói là ý gì? Cái gì mà tôi là kẻ phụ tình? Chúng ta quen nhau sao? Dĩ nhiên là chúng ta quen nhau rồi. Tôi là chị gái của vợ anh mà. Cố tổng tìm tôi là muốn tôi chúc phúc cho anh sao? Tiếc là tôi mấy hôm nữa sẽ xuất ngoại, không có phúc phận tham dự đám cưới của hai người rồi. Dù trước đây gặp bao nhiêu trắc trở, tôi đều tin rằng con người có thể chiến thắng số phận, tin rằng bản thân nhất định có thể dựa vào nỗ lực để thay đổi tất cả. Nhưng Cố Thanh Trạc, anh đã cho tôi biết, số phận chính là số phận. Dù tôi có cố gắng thế nào, tôi cũng không thể nào ở bên anh được. Cố tổng, mời về cho. Dì sắp xuất ngoại sao? Tạm thời không về nữa. Con về với ba đi. Dì mệt rồi, muốn nghỉ ngơi. Cố Minh ca, em đã nghĩ kỹ rồi. Nếu đến ngày cưới mà anh ấy vẫn không nhớ ra em, thì em sẽ đi cùng anh xuất ngoại, sẽ không quay về nữa. Được, anh đi đặt vé máy bay. Nghe lời họ nói, chắc chắn mình và Lâm Vãn Vãn có gì đó. Nhưng mà, ba, con thích gì đó, ba cưới gì ấy được không? Đứa trẻ ngốc. Nói gì ngốc vậy? Con đã có mẹ rồi. Tâm Bảo cảm thấy bà ấy không phải mẹ con. 3 tháng sau. Đi thôi, còn 2 tiếng nữa máy bay sẽ cất cánh. Vậy là cuối cùng số phận vẫn sắp đặt cho mình rời đi. Đi thôi. Khung cảnh lễ cưới. Qua hôm nay, mình chính là phu nhân của người giàu có nhất Vạn Thành. Không ai có thể lay chuyển được vị trí của mình. Cố phu nhân, sau này chúng ta chính là người một nhà rồi. Mong sau này được bà chiếu cố nhiều hơn. Được thôi, đối với Thông gia, Cố gia chúng tôi giúp đỡ cũng là điều nên làm. Được. Duyệt Duyệt chính là con gái cưng của tôi. Sau này nhờ bà chiếu cố con bé nhiều hơn. Đã gả vào Cố gia rồi, chúng tôi tất nhiên sẽ không bạc đãi Duyệt Duyệt đâu. Hơn nữa, nó còn là mẹ của cháu trai tôi, là đại công thần của Cố gia chúng tôi. Anh, việc này để em làm thay anh cho. Anh đi nghỉ ngơi đi, hiểu chuyện ghê. Vậy lát nữa em cứ theo yêu cầu của người dẫn chương trình mà đổi slide ảnh là được. Anh đi thong thả nhé. Cũng may là vì chuẩn bị video cầu hôn cho sếp tổng, nên mình đã lưu lại kha khá ảnh. Cố Thanh Trạc tiên sinh, anh có đồng ý Lâm Duyệt Duyệt tiểu thư trở thành vợ của anh không? Tương lai, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, dù nghèo khó hay giàu sang, anh đều sẽ yêu thương cô ấy, chăm sóc cô ấy cho đến cuối đời hay không? Thanh Trạc, chuyện gì vậy? Mất điện rồi sao? Chỉ đèn tắt thôi, còn lại không sao cả. Mọi người mau nhìn màn hình lớn kia, đó chẳng phải là ảnh chụp chung của Cố tổng sao? Kỳ lạ thật, người phụ nữ bên cạnh anh ta là ai vậy? Không phải cô dâu. Ai làm chuyện này vậy? Tắt nó đi cho tôi. Người phụ trách hôn lễ đâu? Sao lại thế này? Làm ăn kiểu gì vậy? Lão đại, lão đại, vợ thật của anh, người phụ nữ đã cứu anh 6 năm trước, còn là mẹ của Tâm Bảo, chính là Lâm Vãn Vãn đó. Bọn họ vì lợi ích của mình mà lừa gạt anh đó. Tiểu Tôn, cậu nói gì vậy? Lão đại, anh nhất định phải nhớ lại, phải là chính mình đó. Cái thứ nói nhăng nói cuội này, lôi ra ngoài cho tôi. Khoan đã. Con chỉ là mất trí nhớ thôi, chứ con không có ngốc. Người đang nói chuyện với con là người bạn tốt nhiều năm của con. Hôn lễ hủy bỏ. Vợ tôi là Lâm Vãn Vãn, chứ không phải là Lâm Duyệt Duyệt. Vãn Vãn hôm nay xuất ngoại. Thư ký Tôn, chuẩn bị xe đến sân bay. Vâng.
Lão đại, cuối cùng anh cũng nhớ ra rồi. Không uổng công tôi cả tháng nay trốn đông trốn tây để truyền tin cho anh. Cuối cùng cũng vào ngày lịch sử trọng đại này mà đánh thức ký ức ngủ quên bấy lâu của anh. Lão đại, anh nói đi. Anh mau nói đi. Tôi thể hiện thế nào? Tiểu Tôn, nếu ngươi có thể đuổi kịp, ta cho ngươi nghỉ phép hưởng lương 2 năm. Nhanh lên. Được thôi. Vì tự do. Không, vì hạnh phúc. Ta biết ngươi sẽ còn tới tìm ta. Bảo ngươi giải quyết Lâm Vãn Vãn, người của ngươi làm hỏng việc rồi, còn làm con trai ta bị thương. Lần này phải giúp ta. Không vấn đề gì. Vậy điều kiện của ta, ngươi không có lựa chọn. Theo ta được biết, Thanh Trạc đã điều tra việc năm xưa được khá khá rồi. Nếu ngươi không giúp ta, sớm muộn gì cũng bị lôi ra ánh sáng. Được, các điều kiện khác đều dễ nói, nhưng nhất tâm nhất định phải mang họ Cố. Đi theo dõi, báo cáo tình hình bất cứ lúc nào. Nghe theo chỉ thị của ta. Vãn Vãn, Lâm Vãn Vãn. Tiên sinh, chào ngài, xin hỏi tôi có thể giúp gì ngài không? Xin hỏi chuyến bay đến nước A đã cất cánh chưa? Đã cất cánh rồi. Vậy phiền cô giúp tôi đặt một vé máy bay nhanh nhất đến nước A được không? Được tiên sinh. Cố Thanh Trạc. Sao vậy? Vừa mới cưới đã muốn đi hưởng tuần trăng mật ở nước ngoài rồi. Vãn Vãn. Xin lỗi, Vãn Vãn. Tôi đã nhớ ra tất cả rồi. Thôi nào, buông ra đi. Tôi sắp thở không nổi rồi. Xin lỗi, Vãn Vãn. May mà em chưa đi. Nếu không anh sẽ hối hận cả đời. Không phải chứ? Không phải. Đường đường là tổng giám đốc Nhất Tâm lại khóc trước mặt mọi người. Nếu để nhân viên của anh thấy, chắc chắn sẽ cười rụng răng mất. Sao vậy, Vãn Vãn? Tôi vẫn không quên được anh ấy. Cố Minh ca, cho dù sau này anh ấy không còn nhớ tới tôi nữa, tôi cũng muốn lần cuối cùng vì bản thân mình mà tranh đấu một lần. Xin lỗi. Em đã suy nghĩ kỹ rồi chứ? Quả nhiên, em vẫn như xưa. Nhưng mà, đây mới là Vãn Vãn mà anh thích. Rất vui, vì em đã trở lại là chính mình. Nhưng anh vẫn sẽ đợi em. Cố Minh ca, anh xứng đáng có người tốt hơn. Đừng lãng phí thời gian cho tôi nữa. Anh tình nguyện. Được rồi, vậy tôi đi trước đây, giữ liên lạc nhé. Hoan nghênh phu nhân tổng giám đốc trở lại. Đừng có lắm mồm. Lão đại, dạo này ngay cả tôi cũng phải chịu nhiều ấm ức. Vãn Vãn tỷ chắc chắn còn chịu nhiều ấm ức hơn. Anh nhất định phải thay chúng tôi đòi lại công bằng. Đi. Chuyện gì thế này? Con vịt đến miệng rồi lại bay mất. Đừng khóc nữa. Ngay cả một người cũng không trông chừng được. Giữ người lại làm gì? Xin lỗi phu nhân. Thật sự không ngờ tới thư ký Tôn lại lắm trò như vậy. Cút. Vậy, cố phu nhân, hôn lễ này, bà thấy Thanh Trạc đã khôi phục trí nhớ rồi. Hôn lễ này, tôi e là không thể tổ chức được nữa. Tất cả đều tại Lâm Vãn Vãn đó. Đúng là tại nó. Nếu không phải tại nó,
thì Thanh Trạc sao lại rời bỏ Duyệt Duyệt của chúng ta chứ? Cố phu nhân, Lâm Vãn Vãn cũng là con gái tôi. Vậy thì chúng ta dù sao vẫn là thông gia, bà thấy có phải không? Người cũng xứng gọi là cha của Vãn Vãn sao? Cố tổng, Lâm Duyệt Duyệt, Lâm gia các người dám trong lúc tôi mất trí nhớ liên kết lại lừa tôi. Các người đã chuẩn bị sẵn sàng để trả giá chưa? Cố tổng, ngài nghe tôi giải thích đã. Thư ký Tôn, từ ngày mai trở đi, toàn bộ Vạn Thành không được phép xuất hiện bất kỳ tin tức gì về Lâm gia nữa. Vâng, cố tổng. Cố tổng, ngài, xin ngài hãy tha cho chúng tôi. Cầu xin ngài, chúng tôi đều nghe. Cố phu nhân sắp xếp làm việc thôi. Cô im miệng cho tôi. Cố tổng, ngài hãy nể tình, tôi đã sinh tâm bảo cho ngài. Tha cho gia đình chúng tôi đi. Lâm Vãn Vãn, mày dám đánh tao? Cái tát này là vì bản thân tôi, còn vì con tôi, Tâm Bảo, vì Thanh Trạc, tát thêm cô mấy cái nữa. Ung Lệ, năm đó bà lừa tôi, đứa bé đã mất, bỏ đứa bé ở cửa trại trẻ mồ côi để nó tự sinh tự diệt. Tội của bà là gián tiếp sát hại mạng người. Lâm Tụ Thất, Ung Lệ, từ nay về sau tôi sẽ không bao giờ giúp các người che giấu bất kỳ tội ác nào nữa. Các người phải trả giá cho tất cả những gì mình đã làm. Vãn Vãn, con hãy giúp ba thêm một lần nữa đi. Chỉ một lần thôi, cầu xin con. Đồ con gái bất hiếu. Biết thế, đã không nên nuôi mày lớn đến chừng này. Người đâu? Đưa bọn họ đến nơi nên đến. Tôi không muốn. Tôi không muốn. Lâm Vãn Vãn, họ là cha mẹ chị em của cô đấy. Sao cô có thể nhẫn tâm như vậy? Mẹ, những lời hay ý đẹp vẫn là mẹ nói giỏi nhất. Ý con là gì? Sao con lại nói chuyện với mẹ như vậy? Năm đó nếu mẹ không nhất quyết tranh giành quyền lực với ba con, thì sao lại tạo cơ hội cho người ngoài hại ba con được? Bao nhiêu năm rồi, mẹ thật sự một chút cũng không biết hối cải. Mẹ vẫn muốn dùng chiêu trò đã dùng với ba con để khống chế con sao? Nếu không phải tại mẹ, con và Vãn Vãn sao phải chịu nhiều khổ sở như vậy? Đây cũng là do thư ký Tôn điều tra ra. Sao hả? Cả con cũng muốn đuổi mẹ ra ngoài sao? Dĩ nhiên là không. Mẹ là mẹ của con chỉ mua cho mẹ một tấm vé máy bay đi hải đảo. Khoảng thời gian này, mẹ đã lo lắng cho con trai quá nhiều rồi, nên đi du lịch, thư giãn một chút. Đồ nghịch tử, tập đoàn Nhất Tâm sẽ bị con hủy hoại mất. Mẹ, con chỉ muốn mẹ ra ngoài thư giãn thôi. Bình tĩnh lại một chút, đợi con lôi ra từng kẻ năm xưa, rồi sẽ đón mẹ về. Thanh Trạc, nghe mẹ nói, con không đấu lại Vương tổng đâu. Còn cô gái Lâm Vãn Vãn này, toàn thân vết nhơ, cô ta không xứng bước vào Cố gia chúng ta. 6 năm trước, chính là con và Vãn Vãn cùng bị hãm hại. Tâm Bảo chính là con ruột của con và Vãn Vãn. Mẹ, chẳng lẽ mẹ nghĩ con không xứng làm người Cố gia sao? Biết sự thật thì sao chứ? Tất cả mọi người chỉ có thể nhìn thấy vết nhơ của cô ta, hoàn toàn không xứng bước vào cửa Cố gia chúng ta. Mẹ con đã cho người phát thông cáo báo cho các phương tiện truyền thông lớn. 6 năm trước người đàn ông gian díu với Vãn Vãn chính là con, và con cũng đã công khai quan hệ của chúng con. Nếu bọn họ còn nói này nói nọ, thì đó chính là bất kính với con, với Cố gia. Còn về Vương tổng, bao nhiêu năm qua tâm cơ, ông ta chẳng phải là muốn đoạt quyền sao? Mẹ yên tâm, con không thể nào cho ông ta cơ hội đó. Hơn nữa, ông ta cũng sẽ phải trả giá cho tất cả những gì mình đã làm. Con điên rồi sao? Cơ nghiệp mấy đời của Cố gia sẽ tiêu tan trong tay con mất. Mẹ, chúc mẹ thượng lộ bình an. Thư ký Tôn, phu nhân, mời. Nghịch tử, đồ nghịch tử. Mấy năm nay đã để em chịu khổ rồi. Từ hôm nay trở đi, chúng ta nhất định sẽ rất hạnh phúc bên nhau. Tâm Bảo, Tâm Bảo. Thanh Trạc, đó là ai? Tại sao lại đưa Tâm Bảo đi? Lão đại, xảy ra chuyện gì vậy? Vừa rồi đột nhiên có mấy người áo đen bám theo tôi khó khăn lắm mới xử lý được. Tôi nghĩ ở đây có thể cũng đã xảy ra chuyện gì, nên tôi lập tức chạy đến. Tâm Bảo bị người ta bắt đi rồi. Cái gì? Tôi sẽ phái người đi tìm ngay. Thanh Trạc, rốt cuộc là ai vậy?
Gia đình ba người chúng ta vừa mới đoàn tụ, tại sao hắn lại hãm hại chúng ta như vậy? Xin lỗi Vãn Vãn. Là tôi quá sơ suất, không chăm sóc tốt cho em và con. Bọn chúng nhắm vào tôi, chắc chắn là có mục đích khác. Ta nghĩ bọn họ sẽ liên lạc với ta sớm thôi. Nghe nói thằng nhãi nhà ngươi muốn lật lại sổ sách cũ. May mà ta tai mắt nhiều. Vương Đức Phát, là ngươi bắt cóc con ta phải không? Ngươi rất thông minh. Vậy ngươi đoán xem, ta tiếp theo muốn làm gì? Ngươi muốn cái gì? Tiền hay quyền? Ta muốn ngươi sáng mai 8 giờ một mình đến sau núi để kết thúc mọi chuyện. Ta cảnh cáo ngươi, tự mình đến cũng không được báo cảnh sát. Ta đã xử một người lớn tuổi của Cố gia rồi, không ngại xử thêm một đứa nhỏ đâu. Vãn Vãn, Vãn Vãn. Bác sĩ, thế nào rồi? Không có gì đáng ngại, nhưng cô ấy đã có thai. Về sau không thể nào chịu được sự kích động như vậy nữa. Cái gì? Ngươi nói nàng mang thai con của chúng tôi, phải? Lão đại, Tâm Bảo bên đó, tôi mang người qua đó. Không được. Hắn bảo ta tự mình đi. Người đông sẽ đánh rắn động cỏ. Tôi tự mình đi tới trước. Ngươi dẫn người ở xa xa, phía sau đi theo, chờ thời cơ hành động. Nhưng như vậy ngươi sẽ gặp nguy hiểm. Những năm này, ta nợ Vãn Vãn và Tâm Bảo quá nhiều. Ta cảm thấy ta nên gánh vác trách nhiệm gia đình. Không sao, tôi sẽ tùy cơ ứng biến. Vương Đức Phát, ta tới rồi. Ngươi nên xuất hiện rồi chứ. Người đâu, lấy mạng hắn cho tôi. Lão đại. Lão đại, những kẻ mai phục xung quanh đã được xử lý rồi. Ngươi thế nào rồi? Mau báo cảnh sát, lão đại. Giao bọn chúng cho cảnh sát. Lão đại, ba. Lâm tiểu thư, đừng la lớn. Giữ sức để sinh con. Cứ làm theo tôi. Đau quá. Hít vào thở ra. Hít vào, thở ra, hít vào đi. Chúc mừng Lâm tiểu thư đã sinh hạ một tiểu công chúa. Bác sĩ, bác sĩ, máu cuống rốn cứu Tâm Bảo của tôi. Yên tâm, chúng tôi đã giữ lại máu cuống rốn, sẽ chuẩn bị phẫu thuật cho Tâm Bảo ngay. Lâm tiểu thư, không ổn rồi, sản phụ có dấu hiệu xuất huyết ồ ạt, mau chuẩn bị cấp cứu. Tỉnh rồi sao? Có thấy khó thở gì không? Đúng rồi, bác sĩ, chồng tôi thế nào rồi? Còn Tâm Bảo của tôi nữa, còn đứa bé vừa sinh nữa. Yên tâm, ca phẫu thuật của Tâm Bảo rất thuận lợi, chỉ là cần thời gian để hồi phục. Còn đứa bé vừa sinh của cô, sinh non 1 tháng, đang nằm trong lồng kính, nhưng các chỉ số sinh lý đều ổn định. May quá, con tôi không sao rồi. Vậy chồng tôi thì sao? Anh ấy thế nào rồi? Bác sĩ, có ý gì thế? Chẳng lẽ anh ấy không qua khỏi sao? Lão đại đã đến bệnh viện rồi. Anh nhất định phải cố gắng lên. Vãn Vãn, anh đã cứu được con của chúng ta rồi. Em yên tâm, bác sĩ nhất định phải cứu anh ấy. Tôi xin bác sĩ đấy. Yên tâm, chúng tôi sẽ dốc toàn lực cứu chữa. Cái gì? Thanh Trạc, anh ấy, mau đưa tôi đi gặp anh ấy. Thiếu phu nhân yên tâm,
Lão đại đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng rồi. Thiếu phu nhân đừng lo lắng, thiếu phu nhân còn có con mà. Nếu đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng, tại sao không cho tôi đi gặp huynh ấy? Lão đại, anh ấy. Cố tiên sinh trước đây từng bị thương, cộng thêm lần này bị thương khá nghiêm trọng, nhất thời khó mà tỉnh lại. Huynh ấy nhất định sẽ tỉnh lại. Thiếu phu nhân nhất định phải giữ gìn sức khỏe của mình. Yên tâm đi. Huynh ấy làm tất cả những điều này đều là vì muốn giữ gìn gia đình này. Ba, sao ba còn chưa tỉnh dậy? Mặt trời chiếu đến mông rồi. Thanh Trạc, đây là lần đầu tiên anh gặp con gái của chúng ta. Nó còn chưa có tên đâu. Nó vẫn đang đợi anh dậy đặt tên cho nó đấy. Anh xem, nó còn đang trách anh không để ý đến nó kia. Cố Thanh Trạc, con không thể không có cha. Nếu anh còn không tỉnh lại, tôi sẽ... Nàng dám. Mẹ ơi, ba tỉnh rồi.